Chát, một âm thanh chất chúa xé toạc không gian, cú đấm tàn bạo giáng thẳng xuống gục ngã hoàn toàn nỗ lực can ngăn. Người lĩnh chọn đòn tấn công bạo lực ấy không ai khác chính là Taejun, đội trưởng mẫu mực của chúng ta. Đám đàn em bàng hoàng tột độ, tiếng hét thất thanh gọi tên vị thủ lĩnh vang lên đầy tuyệt vọng. Cả đội Wang Jin trợn tròn mắt, mồ hôi hột vã ra như tắm khi thấy chỗ dựa vững chắc nhất của mình gục ngã. Trong khi đó, kẻ thù ác, Rock Ji thản nhiên đưa tay quệt vệt máu rỉ ra trên khóe miệng. Vết sẹo của hắn co giật theo một nụ cười nhạt đầy khinh bỉ, tiếng khớp ngón tay kêu răng rắc rợn người. Hắn liếc nhìn Sijun bằng ánh mắt của loài thú dữ, nhếch mép hỏi đều cậu nhóc thư sinh rằng, sau khi hắn băm vằm đám bạn của cậu tại đây, liệu cậu còn dám lặp lại những lời đạo lý rỗng tuếch vừa rồi nữa không? Đội Wang Jin bắt đầu rối loạn, vài cậu nhóc bàn lùi, lo sợ sự việc sẽ biến thành một vụ ẩu đả quy mô lớn. Nhưng bộ não tấu hài Tae-sik và Do Hyung lại cố gắng nhìn nhận vấn đề bằng một lăng kính ngây thơ đến tội nghiệp. Bọn họ cố tự thuyết phục nhau rằng đó chỉ là hành vi tự vệ, rằng đội trưởng Taejun đã giơ tay lên trước cơ mà, phải rồi, hãy cứ suy nghĩ tích cực đi mấy chàng trai. Nhưng sự thật thì làm gì có màu hồng, bọn họ thừa hiểu rằng đội trưởng đâu hề có ý định đánh người. Với một kẻ hung hãn như Rocky, sự nhượng bộ của Taejun chẳng khác nào mỡ để miệng mèo. Bầu không khí căng như dây đàn. Bỗng, một bàn tay đưa ra ngăn cản. Kẻ vừa xuất hiện với đầy sát khí cất lời, ra hiệu cho Taejun lùi lại để hắn tự tay dạy dỗ đám nhóc này. Kể từ cái ngày định mệnh đó, có vẻ như một lời thề không dùng nắm đấm với người thường đã được lập ra. Đó chính là Ujin. Cậu thì thầm xin lỗi một nhân vật bí ẩn nào đó tên là James, viện cớ rằng bản thân đã hết sự lựa chọn. Nhóm Wang Jin ngơ ngác tột độ, cái quái gì đang diễn ra vậy? James là tên khỉ nào cơ chứ? Không để sự điên rồ ấy lấn át, chàng trai tóc đỏ Ujin Park quả quyết bước lên. Cậu tự tin xưng danh quả đấm mật ong của trung học Wang Jin, giao ai đe dọa đám côn đồ hãy ngoan ngoãn cút về nhà nếu không muốn nếm mùi đau khổ. Và vút, một cú đấm xé gió lao thẳng tới. Bụp, Ujin ăn trọn cú đấm trong sự ngỡ ngàng. Rocky cha tuy mang mác côn đồ đầu đường xó chợ, nhưng phản xạ của hắn chẳng đùa được đâu. Ujin thầm đánh giá sức mạnh của Rocky cũng ra gì đấy, nhưng tốc độ thì quá chậm chạp, chớp lấy thời cơ khi Ujin tung cú đá xoay người, nhưng cơ thể cậu lảo đảo lùi bước. Trượt, một tiếng động chói tai vang lên, không phải đánh nhau, mà là Ujin chắc có lẽ bị choáng bởi cú đám khiến chàng nắm đấm mật ong trượt ngã sóng xoài xuống đất, bẹp dí vào thùng rác trông đến là thảm hại. Ujin tuy đã ngã gục nhưng vẫn mỉa mai rằng đã lâu lắm rồi hắn mới được vận động gân cốt đã đời thế này. Lúc này, thiếu gia Do Hyung không thể đứng nhìn thêm nữa. Cậu nhếch mép chê bai điệu múa lóng ngóng của Ujin và yêu cầu dừng ngay cái trò hề này lại. Do Hyung liên tục can ngăn, nhắc nhở họ đều là dân thể thao chuyên nghiệp, dính vào đánh lộn là to chuyện, nhưng Do Hyung đã máu thì đừng hỏi bố cháu là ai. Cậu tự tin khoe khoang gốc gác taekwondo của mình, nhưng liền bị Rocky trông cậu chẳng có vẻ gì là mạnh mẽ. Thiếu gia Do Hyung tiếp tục khiêu khích Rocky đừng tự mãn khi đánh một người yếu đuối. Tên yếu đuối kia là fan của cậu, càng đám bạn thì chỉ trỏ vào Ujin đang nằm bất tỉnh nhân sự chỉ sau một cú ngã. Bọn chúng khinh khỉnh gọi cậu là tay múa nghiệp dư. Do Hyung hầm hầm sát khí, cảnh cáo đối phương đừng vội xem thường thứ vũ khí bí mật mang tên cú đá của vận động viên taekwondo. Lời vừa dứt, một tiếng xé gió vút lên, đôi chân của Rocky vung cao, lao thẳng về phía Do Hyung. Đồ khốn kiếp, cậu gầm lên. Và Rocky, nụ cười thú vật lại nở trên môi. Hắn nghênh chiến, thách thức đối phương hãy chứng minh thực lực xem nào. Phản xạ của Do Hyung thật sự tốt, hắn khen ngợi sự nhanh nhẹn của Do Hyung ngay khi vừa tung cú đá. Nhưng ngay giây tiếp theo, bùm, trông cứ như một cảnh quay chậm trong phim hành động vậy, tác giả có vẻ rất đầu tư cho khung hình này. Một cú sút phạt đền với lực lượng kinh hồn từ Rocky, Do Hyung nhanh chân phản đòn. Gương mặt Do Hyung nhăn nhúm lại vì đau đớn, mồ hôi túa ra như suối trong khi cậu gào lên chửi thề vì cái sự thật phũ phàng, đau vãi linh hồn. Giữa khung cảnh hỗn loạn, giọng nói của Sijun vang lên vỡ òa, cậu hoảng hốt gọi tên Do Hyung, tuyệt vọng khuyên can người bạn của mình hãy dừng tay. Sijun nhắc nhở rằng mọi nỗ lực tập luyện của bọn họ sẽ tan thành mây khói nếu vụ ẩu đả này bị phanh phui. Cậu thậm chí đe dọa sẽ rời đội nếu Do Hyung còn tiếp tục làm bừa. Một sự uất ức đến cùng cực khi những người anh em vì bảo vệ mình mà liên tục bị đánh gục. Tiếng lạch cạch vang lên, ánh mắt Sijun ngưng đọng lại. Cậu phải làm gì đó. Tae-sik lập tức đánh ngất cái tên nhiều chuyện Sijun. Đối mặt với đám lưu manh Jun Gang, Tae-sik lạnh lùng buông lời sắc mỏng rằng trên đời này luôn có những kẻ chẳng thể nói lý lẽ hay dùng lẽ thường để mà khuyên gian được. Tae-sik ra lệnh nằm yên đó. Cậu sẽ kết thúc nhanh chóng. Bất ngờ, Sijun quay ngoắt lại. Ái chà, cậu tính làm anh hùng sao? Không, một pha xử lý vô cùng cảm lạnh. Tae-sik gào lên gọi cậu là Steven điên rồ. Và Sijun hoảng loạn đến mức ngất, đôi mắt trợn ngược tự hỏi cái quái gì đang xảy ra thế này. Tae-sik tuyên bố xanh dờn. Cậu sẽ làm đam chính đánh lén từ phía sau, còn Do Hyung hãy làm tanker hứng đòn đi nhé. Mặc kệ màn tấu hài nhạt nhẽo của đối phương, Rocky đã chán ngấy. Hắn cùng đám tay sai hùng hổ xông tới. Đám nhóc Wang Jin sợ hãi tột độ, chân nam đá chân chiêu tìm đường rút lui. Sijun thì khỏi nói, ngã gục luôn giữa đường,
hai tay ôm đầu trong tư thế chuẩn bị lĩnh án tử. Nhưng khoan đã, ngay khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc, bộ não thiên tài của T6 mới chính thức bùng nổ, cậu ta dõng dạc đề nghị hai bên đường ai nấy đi. Vũ khí cậu bạn đưa ra không phải là nắm đấm, mà là một chiếc điện thoại đang ở chế độ ghi hình. Quá đỉnh, cậu chàng mồm mép này đã bí mật quay lại toàn bộ sự việc từ đầu đến cuối. Bong Su dồn ép đám Jun Gang bằng những lời lẽ sắc bén, bọn mày đang mặc đồng phục, đánh nhau giữa phố thế này, muốn ăn kỷ luật à? Đám đông xung quanh bắt đầu bàn tán xôn xao, ánh đèn flash chớp lóe. Thế cờ đã chính thức lật ngược. Đám tùy tùng của Rocky bắt đầu toát mồ hôi hột, vết sẹo trên mặt tên đàn em giật giật, hắn biết tòng phạm đánh lộn ngay trước thềm giải đấu quốc gia là tự đào mồ chôn mình. Hắn vội vã cản Rocky lại, khỏi phải nói, con thú hoang Rocky cay cú đến mức gân xanh nổi đầy mặt, gầm gừ yêu cầu đồng bọn câm mồm. Nhưng lý trí cuối cùng cũng chiến thắng sự bốc đồng. Đám đàn em lôi Rocky đi, không quên ném lại một lời đe dọa rẻ tiền, bảo thằng nhóc má bính Bong Su kia quả là may mắn. Xùy, chuồn thì cứ nói thẳng ra đi mấy anh dai. Trước khi biến mất dạng, nhóm Jun Gang để lại lời nhắn sẽ còn gặp lại. T6 sau giây phút gồng mình làm người hùng, cũng suýt thì vãi cả linh hồn. Tiền bối Ji Yeong vội vàng kéo Si-jun đứng dậy. Tiền bối Ji Yeong thở phào nhẹ nhõm, nhắc nhở Bong Su nhất định phải lưu kỹ đoạn video định mệnh kia làm bùa hộ mệnh. Cậu nhóc bị bắt nạt cũng gửi lời cảm ơn đến Si-jun vì đã cứu mình. Một khoảng trời xanh mây trắng cắt ngang sự u ám. Ở một con hẻm khác, đám Jun Gang đang thở phào vì tránh được một án phạt chí mạng. Tên đàn em vỗ vai Rocky khen ngợi hắn đã biết kiềm chế, nếu không huấn luyện viên Kim béo ú kia sẽ lột ra cả đám. Bặc, bùm, trái ngược với sự nhẹ nhõm của đồng bọn, Rocky điên cuồng vung nắm đấm định táng thẳng vào đồng bọn, khuôn mặt hắn vặn vẹo trong một nụ cười bệnh hoạn đến rợn gáy. Hắn lẩm bẩm, tiếc rẻ vì chưa kịp kết bạn với thằng nhóc má phính, và rằng con mồi sẽ càng ngon hơn khi chúng dần chín mọng. Kẻ điên của Incheon vẫn là một kẻ điên không thể thuần hóa. Chuyển cảnh đến một văn phòng tĩnh lặng, nhưng sự tĩnh lặng ấy nhanh chóng bị xé toạc bởi tiếng chuông điện thoại đổ dồn. Anh trợ lý Ly ngồi cạnh thì mồ hôi túa ra như tắm, hoảng hốt xua tay cầu xin sếp mình đừng gây thêm rắc rối. Nhưng cáo già Ian đâu có thèm nghe, anh ta vẫn cứ nhây qua cuộc điện thoại chắp vá. Đầu dây bên kia nhắc đến một người tên Seung Ho Hong, đứa con trai của vị tiền bối đang thi đấu chói sáng ở Munich, Đức, thậm chí còn được ví von là Beckenbauer thứ hai, nhưng đó chỉ là màn dạo đầu. Ian chớp nhoáng đổi tông giọng sắc lạnh, Ian đi thẳng vào vấn đề chính. Cậu ta hỏi tiền bối bên đầu dây, lúc trước ở đội tuyển quốc gia, có nhận tiền trong vụ lựa chọn cầu thủ không? Đầu dây bên kia có vẻ run rẩy. Chuyển cảnh tiền bối Ji Yeong đang khệ nệ cõng đàn em tàn tạ của mình lết bộ về nhà. Đi bên cạnh Do Hyung đưa ý kiến có nên đưa đi cấp cứu không? T6 vừa tranh thủ khịa tiền bối Ji Yeong đi lại chấm phẩy cứ như ông cụ non. Đúng là những chàng trai tấu hài của Wang Jin, bầm dập thế nào cũng không quên xỉa sói nhau được. Khung cảnh lập tức chuyển hướng về văn phòng tĩnh lặng của trường Wang Jin. Trong điện thoại, bên kia đầu dây vẫn đang thao thao bất tuyệt với vẻ mặt cực kỳ hớn hở. Anh ta đang cập nhật tình hình về Seung Ho Hong, cậu con trai của vị tiền bối đáng kính. Theo lời Ian, cậu nhóc này hiện đang tỏa sáng rực rỡ tại Đức, thi đấu cực cháy trong màu áo Munich và thậm chí còn được giới chuyên môn tâng bốc là Beckenbauer thứ hai. Ở đầu dây bên này, huấn luyện viên Ian có vẻ chẳng mấy mặn mà, anh ta cáu kỉnh yêu cầu De Wang đừng có lôi mấy chuyện bao đồng ra nói nữa. Lấy cớ cả hai đều đang bận ngập đầu, Ian hối thúc De Wang đi thẳng vào vấn đề chính. Và bùm, khung hình tối lại. Ian buông một câu hỏi chí mạng mang tính sát thương cực cao, nhắc về một cầu thủ từng nằm trong đội tuyển trẻ quốc gia năm xưa và số tiền bẩn khổng lồ được tạo ra từ vụ chiêu mộ đó. Câu nói nhạy cảm đến mức khiến De Wang ở đầu dây bên kia toát mồ hôi lạnh, bàn tay run rẩy bóp chặt chiếc điện thoại. Tiếng tút vang lên chói tai, đầu dây bên kia đã dập mấy cái rục, Ian thở dài thườn thượt. Ngồi bên cạnh, trợ lý Ly ôm đầu tuyệt vọng, không hiểu sao sếp mình lại thích ăn nói huỵch toẹt, chọc giận người khác như thế. Mặc kệ cấp dưới đang vào đầu bứt tai, Ian thản nhiên vươn vai thư giãn và lẩm bẩm rằng mình cần phải đi thu dọn hành lý cái đã. Trợ lý Ly ngơ ngác hỏi lại, ý anh là sao cơ? Cậu ta vội vàng khuyên sếp nên gọi điện lại xin lỗi tiền bối ngay cho êm chuyện. Nhưng không, Ian phớt lờ mọi lời can ngăn, quay sang ra lệnh cho Ly cũng mau mau chuẩn bị đồ đạc. Đúng 30 phút nữa họ sẽ xuất phát. Ly hoảng hốt đến mức mắt chữ O mồm chữ A, lắp bắp hỏi xem rốt cuộc là bọn họ sắp đi đâu trong khi núi công việc ở trường vẫn đang chất cao như núi. Tất nhiên, cáo già chỉ nhún vai đáp gọn lỏn rằng anh đã nói lý do rồi cơ mà. Dòng chữ 30 phút sau hiện lên giữa bầu trời trong xanh, nhưng có vẻ bão tố chỉ mới bắt đầu. Ngay trong văn phòng, những tiếng ngáy đều đều vang lên. Trợ lý Ly của chúng ta đang say giấc nồng trên ghế sofa, dường như đã bỏ cuộc với ông sếp bốc đồng của mình. Nhưng giấc mộng đẹp chẳng kéo dài được lâu, rầm, cánh cửa bị đạp tung không thương tiếc, một gã đàn ông to béo với mái tóc bạc xù xì, mặc bộ đồ thể thao xanh dương lao vào như một cơn lốc. Ly giật mình tỉnh giấc, hồn siêu phách lạc khi nhận ra gã hung thần đó chính là tiền bối De Wang. Cậu ta thầm cảm thán trong sự hoảng loạn, tự hỏi sao ông anh này lại phát tướng thành bộ dạng như thế này. De Wang nổi trận lôi đình, túm chặt lấy Ly mà gầm giống,
đòi tìm cho ra bằng được thằng nhóc đầu cà rốt đang trốn ở xó nào. Bị sốc này như một món đồ chơi, trợ lý Lee chỉ biết khóc thét cầu xin tha mạng. Daewang gào lên bảo Lee mau gọi điện bắt Ian đứng đợi đó. Nhưng khoan đã, tác giả bỗng đưa chúng ta quay lại 30 phút sau. À không, thực ra là chuyển cảnh sang góc nhìn của kẻ chủ mưu. Ở ngay ngoài cửa, Ian đang thong thả gãi đầu gãi tai, chép miệng tự hỏi xem mọi chuyện đã xong xuôi chưa vì 30 phút đã trôi qua rồi. Và hãy nhìn xem ai đang thê thảm kìa, trợ lý Lee đáng thương bị Daewang lôi xình xịch trên sàn nhà như một rẻ rách, mặt mũi tơi tả, mồ hôi nhễ nhại. Ian đứng ngoài quan sát, thầm châm chọc rằng thể lực của ông anh Daewang vẫn trâu bò y hệt dân quân đội. Chà chà, hóa ra cáo giả của chúng ta đã chuồn êm từ trước, ném trợ lý Lee lại làm mồi nhử để dọn đường, đúng là một pha xử lý đi vào lòng đất của vị huấn luyện viên trưởng. Không gian chuyển sang một quán cà phê sáng sủa, những ly americano đá vừa được phục vụ. Tại đây, nhóm học trò Wang Jin đang tụ tập. Tae-sik, với bản tính bà tám không thể chối cãi, đang ôm khư khư cái điện thoại, cười phá lên một cách khả hố. Cậu ta đang phát đi phát lại đoạn video quay cảnh ẩu đả ban nãy, đối diện cậu, Ujin mặt mày đỏ gay, gân cổ lên quát vì cảm thấy bị sỉ nhục. Cũng phải thôi, có ai lại thấy vui khi thằng bạn thân cứ tua đi tua lại cảnh mình bị đấm bay như ném tạ cơ chứ. Tae-sik cợt nhả đáp trả rằng dù xem đến lần thứ 6 thì nó vẫn buồn cười chết đi được. Lúc này, một cậu bạn đang đổ mồ hôi hột, Juse xác nhận kẻ ra tay tàn bạo đó đích thị là Rock Ji-cha. Cậu ta thắc mắc, rõ ràng thông tin tình báo nói hắn học ở Hanyang cơ mà, sao nay lại khoác áo Jungang thế này? Sự hoang mang bao trùm. Tae-sik tự hỏi liệu đàn anh Minh Du có biết thân phận thật của Rock Ji không, và tại sao lúc đó các đàn anh lại chọn cách đứng im chịu trận thay vì can ngăn. Cậu bạn, người từng nếm mùi áp lực, lý giải rằng bọn họ chưa từng thấy cảnh tượng bạo lực nào ghê rợn như vậy ở cự ly gần, và những học sinh thể thao bình thường làm sao dám chống lại một kẻ tung đòn tàn nhẫn như thế. Ujin thở phào chép miệng, chốt lại rằng bọn họ nên báo cáo chuyện này lên huấn luyện viên Ian. Ujin giật mình thanh minh, bảo rằng cậu không nói ra chẳng phải vì sợ mất mặt đâu nhé. Tae-sik thản nhiên rít một ngụm cà phê, buông lời lạnh tanh, nếu chuyện này vỡ lở, tất cả bọn họ sẽ cùng nắm tay nhau xuống mổ. Giữa bầu không khí căng thẳng, Tae-sik quay sang giơ ngón cái tán dương. Cậu công nhận pha can thiệp của nhạc trưởng lúc đó quả là xuất thần, cứ như dội một gáo nước lạnh vào đám cháy vậy, nếu Do Hyung mà ăn thêm đấm, có khi án mạng xảy ra thật. Si-jun khẽ chớp mắt, mồ hôi dịn trên má. Cậu nhóc thú nhận lý do thực sự khiến mình liều mạng xông ra, nếu cuộc ẩu đả đó biến thành một vụ bê bối lớn, toàn bộ tương lai của đội bóng bóng đá Wang Jin sẽ tan thành mây khói. Một suy nghĩ quá chín chắn cho một cậu nhóc thư sinh. Thấy bạn mình bỗng dưng thâm trầm lạ thường, Bong Su trêu chọc bảo ánh mắt của Rock Ji cứ chằm chằm như mấy gã biến thái. Cậu ta than vãn rằng giờ chẳng còn cách nào né tránh đám Jungang nữa, giá mà Rock Ji bị tống cổ sang trường khác thì tốt biết mấy. Đang mải mê buôn dưa lê, một giọng nói bất thình lình vang lên, ái chà, nhìn rổ mỡ bụng của anh Daewang kìa, cho tôi đấm một phát được không? Oái, tác giả bẻ lái khét lẹt, chúng ta bị kéo tuột trở lại hiện tại với các ông chú. Trợ lý Lee đang dùng ngón tay chọc chọc vào cái bụng mỡ này tưng tưng của Daewang với nụ cười cực kỳ gợi đòn. Daewang gầm lên giận dữ, trong khi Ian đứng giữa cố gắng can ngăn hai ông tướng, nhắc nhở rằng tiền bối Daewang đang rất bận cơ mà. Nhưng trò đùa kết thúc ở đây. Daewang trừng mắt, gân máu nổi lên bừng bừng. Anh ta nghiêm mặt nhắc Ian đừng quên một chuyện quan trọng, rằng họ không còn là những đứa trẻ nữa. Ian khẽ tặc lưỡi, vòng tay chữ X thủ thế. Bất thình lình, Daewang gọi Ian bằng cái biệt danh thời trẻ trâu, ếch ộp, và rồi, chẳng giữ nổi hình tượng được thêm một giây nào nữa, Daewang hét lên cái tên siêu và phá lên cười sằng sặc, cả anh ta lẫn trợ lý Lee cười đến mức chảy cả nước mắt. Bầu không khí căng thẳng vỡ vụn, để lại một câu hỏi đầy hoài niệm, tuổi thanh xuân của bọn họ rốt cuộc đã trôi đi đâu mất rồi. Ánh hoàng hôn hắt những vệt nắng dài qua rèm cửa, nhuộm vàng cả căn phòng tĩnh lặng. Daewang đã lấy lại vẻ điềm tĩnh. Anh khoanh tay, thừa nhận bản thân phần nào đoán được lý do Ian gọi mình tới đây. Cậu liên lạc với tôi vì chuyện của Jaehyun, đúng chứ? Ian không đáp, ánh mắt sắc lẹm đầy tâm sự, kiên quyết bác bỏ nghi ngờ, khẳng định rằng một người như vị tiền bối đáng kính năm xưa tuyệt đối không bao giờ nhận tiền hối lộ. Anh gắt gao hỏi Ian có bằng chứng hay lý do gì mà lại nghĩ như vậy. Ian khẽ hạ giọng, yêu cầu Daewang hãy kiên nhẫn lắng nghe những suy luận của mình. Một ký ức chiến thuật được tái hiện qua lời kể của Ian. Trở lại thời điểm tuyển chọn cho đội tuyển quốc gia năm đó, vị trí khiến tiền bối, lúc bấy giờ là huấn luyện viên trưởng, đau đầu nhất chính là trung vệ. Có hai ứng cử viên sáng giá cạnh tranh cho duy nhất một suất đá chính. Ứng viên thứ nhất, một trung vệ mang thiên hướng tấn công đang làm mưa làm gió tại đội trẻ Munich FC. Và vâng, đó chính là Seung Ho Hong, con trai ruột của vị huấn luyện viên. Ứng viên thứ hai, một hòn đá tảng lọt top 11 xuất sắc nhất giải trung học năm ngoái, Min Guk Kim đến từ trường Hanyang. Cả hai đều sở hữu kỹ năng phòng ngự đỉnh cao, kẻ tám lạng người nửa cân. Nhưng cú twist nằm ở đây, vị huấn luyện viên đã chọn Min Guk Kim thay vì con trai ruột của mình. Ian hỏi Daewang để xác nhận lại sự thật lịch sử này. Daewang gật đầu, nhưng Ian lập luận rằng nếu đặt bản thân vào vị trí của huấn luyện viên,
Bất chấp khoảng cách trình độ vô cùng mong manh, anh vẫn sẽ chọn Seung Ho Hong vì tiêu chí đánh giá của anh và tiền bối vốn không mấy khác biệt. Vậy tại sao tiền bối lại đưa ra một lựa chọn ngược đời như thế? Ian vạch trần tâm lý, đơn giản vì tiền bối cảm thấy không thoải mái khi khoác chung một màu áo với chính con trai ruột của mình, sợ mang tiếng thiên vị. Dae Hwang sững sờ, nhìn vào bức ảnh của Seung Ho trên điện thoại và cảm thán rằng tiền bối quả là một con người quá đỗi vĩ đại. Nhưng Ian lại nhếch mép chua chát. Anh cho rằng, chính vì sự vĩ đại đó, những tiếng nói nhỏ bé nhất đã bị bịt miệng để đảm bảo không một giọt tin tức nào bị rò rỉ ra ngoài. Dòng suy luận của Ian sắc như dao cạo, một huấn luyện viên sẵn sàng tự tay chặn đứng con đường tiến thân của đứa con trai cưng, một người kiên quyết cự tuyệt mọi chiêu trò bẩn thỉu, làm sao có chuyện nhận hối lộ. Dae Hwang tức giận, nghiến răng tự hỏi kẻ khốn nạn nào đã cố tình liên lạc và buông lời khiêu khích rẻ tiền này. Theo Dae Hwang, chính Seung Ho cũng hiểu rõ uẩn khúc nội bộ nên mới chấp nhận lùi bước, và quan trọng nhất, tiền bối của họ là một người hoàn toàn không biết nói dối. Ian khẽ xoay ly cà phê, ánh mắt trùng xuống. Anh thú nhận rằng, chính vì những điều tốt đẹp đó, anh đã phải tự mình đi tìm sự thật. Bởi lẽ, sự nghi ngờ trong anh đã nảy mầm ngay từ cái thời còn khoác áo đội tuyển quốc gia. Quá khứ mở ra trước mắt, Ian nhớ lại, thông thường việc triệu tập vận động viên sẽ diễn ra trước thềm giải đấu khoảng vài tuần. Nhưng kỳ lạ thay, năm đó anh lại được ban huấn luyện trao cho một đặc ân, có quá nhiều thời gian dư dả để chuẩn bị. Đứng giữa đội hình của cái gọi là thế hệ vàng, Ian trẻ tuổi từng nghĩ rằng đó là sự ưu ái vì giải đấu quá quan trọng. Nhưng sự rảnh rỗi đó lại cho anh một cơ hội chí mạng, thời gian để lục lọi và xem xét kỹ lưỡng danh sách chuyển nhượng của các vận động viên. Khuôn mặt Dae Hwang trong hồi ức hiện lên đầy phẫn nộ khi áp điện thoại vào tai. Anh thuật lại rằng, từ bên ngoài, có những kẻ ẩn danh liên tục quấy rối và trèo kéo mình. Ian nín thở, nuốt nước bọt hỏi một câu mang tính sống còn, có phải cậu đã nhận được một lời đề nghị bẩn thỉu nào đó từ chúng không? Khung hình chững lại. Dae Hwang cúi gằm mặt, bóng tối che khuất đôi mắt. Dae Hwang rành rọt thốt lên từng chữ cào xé tâm can, đúng vậy, cuối cùng, tôi đã chấp nhận số tiền đó. Trợ lý Lee nuốt nước bọt cái ực, bàn tay bóp chặt ly nước. Đầu óc vị huấn luyện viên rối bời. Để làm rõ lời thú tội điên rồ của mình, chính Dae Hwang đã bắt đầu tua lại dòng thời gian để tìm câu trả lời. Trong ký ức của anh, giữa quá trình tuyển chọn gắt gao của thế hệ vàng, áp lực từ ủy ban kỹ thuật giáng xuống đầu ban huấn luyện như một tảng đá. Dae Hwang trầm giọng thú nhận qua điện thoại rằng anh hoàn toàn hiểu nỗi khổ của huấn luyện viên trưởng Hong lúc bấy giờ. Khi đó, bọn họ đã đặt lên bàn cân tất cả những viên ngọc thô sáng giá nhất, Ju Shin Kim, Yeong Seon Yu. Và dĩ nhiên, không thể thiếu cái tên Jaehyun Wang của Trung học Quang Jin. Dae Hwang nhớ lại đỉnh điểm của sự chèn ép là khi gã phó chủ tịch ủy ban kỹ thuật chất vấn, mỉa mai hỏi Dae Hwang rằng cậu đã theo dõi sát sao trường Quang Jin chưa. Khung hình hồi tưởng thu hẹp lại nơi ánh mắt Dae Hwang, sắc như dao cạo, khóe môi Dae Hwang nhếch lên một nụ cười ngạo mạn đến rợn gáy. Cậu gằn giọng nhắc nhở lão sếp lớn rằng quyền quyết định chọn ai là đặc ân của riêng mình, và cậu vẫn đang trong quá trình sàng lọc. Nhớ đến đây, Dae Hwang ở hiện tại thở dài. Trở lại dòng ký ức, Dae Hwang năm đó đã vội vã lấy cớ bận việc rồi cúp máy giục một cái, bỏ mặc tiếng gào thét của ông sếp vang vọng trong hư không. Dae Hwang trong quá khứ thở phào, lo lắng tự hỏi liệu ủy ban có đột ngột đổi ý không. Đứng cạnh anh, trợ lý huấn luyện viên trưởng Giang Ho Seo khuyên Dae Hwang đừng tự rước lấy muộn phiền, bởi ý đồ của lũ người đó rành là muốn dùng quyền lực chèn ép để lôi kéo Jaehyun Wang. Quay lại với hiện tại, trợ lý Lee thản nhiên xác nhận suy nghĩ của Dae Hwang, thừa nhận lúc đó cậu chẳng thèm bận tâm mấy. Mấy trò vận động hành lang này thì bọn ủy ban làm mòn cả sách rồi, sao phải bôi ra cái từ áp lực ngoại vi nghe cho sang miệng. Thực chất, mọi nước cờ đều đã nằm trong tính toán của cáo giả. Cái tên Jaehyun Wang vốn dĩ đã nằm chễm trệ trong sa bàn chiến thuật của Dae Hwang từ thuở hồng hoang rồi. Dae Hwang tiếp tục giải thích cho Ian. Lúc bấy giờ, đội tuyển trẻ đang khát một tiền vệ phòng ngự, và Dae Hwang tin chắc việc chiêu mộ Jaehyun là một món hời. Nhưng ngặt một nỗi, tính cách của Dae Hwang thì ai cũng rõ. Cậu chán ghét việc phải đi guốc trong bụng bọn trẻ con xem chúng muốn gì, và đặc biệt dị ứng với những kẻ thích nói vòng vo tam quốc. Khi biết huấn luyện viên Hong đang chiến tranh lạnh với ủy ban, máu bướng bỉnh của Dae Hwang lập tức nổi lên. Cậu nghĩ bụng, đằng nào thằng nhóc đó chẳng được chọn, mắc mớ gì cứ phải ép uổng nhau cho mệt mỏi. Kết quả là, Dae Hwang quyết định bơ luôn, cố tình ngó lơ Jaehyun để chọc tức bề trên. Trò chống đối trẻ con này rốt cuộc đã khiến ủy ban sôi máu. Và rồi, cái ngày định mệnh ấy cũng đến. Một cuộc gặp mặt riêng tư được thiết lập. Dòng chữ 1 năm trước ghim thẳng vào mắt chúng ta. Ký ức của Dae Hwang tiếp tục hiện về rõ nét. Khách sạn sang trọng, nơi đóng quân tạm thời của đội tuyển trẻ. Dae Hwang tay bắt mặt mừng, cúi gập người như một gã nịnh thần để chào đón phó chủ tịch ủy ban kỹ thuật hiệp hội bóng đá, Hồng Pyo-go. Nhưng lão sếp lớn không đến một mình. Đi cùng lão là một bóng hồng toát lên khí chất của tiền tài và quyền lực, Ji Yeong quản lý marketing thể thao của tập đoàn N Group hùng mạnh. Dae Hwang lúc đó cười giả lả, miệng không ngớt lời tâng bốc vị nữ khách quý, díu dít nói rằng được gặp một nhân vật tầm cỡ như cô đúng là phúc ba đời. Trong khi đó, cái bụng của Dae Hwang lại đang biểu tình kịch liệt vì tác dụng phụ của ly cà phê. Nắm thóp tình hình,
Lão phó chủ tịch Go khéo léo đuổi khéo Đê Quang ra ngoài, lấy cớ những người làm việc lớn cần nói chuyện riêng tư. Vị trợ lý lật đật xin phép lui binh đi giải quyết nỗi buồn, để lại Đê Quang bơ vơ đối mặt với dông bão. Cánh cửa khép lại, lão Go bắt đầu giở trò diễn thuyết, dỗ ngọt rằng ban huấn luyện là một thể thống nhất, Đê Quang cứ thoải mái mà trút bầu tâm sự. Đê Quang nhíu mày, thẳng thừng thắc mắc lý do gì khiến những nhân vật hô mưa gọi gió này lại cất công đến tận đây tìm mình. Màn dạo đầu kết thúc, lão Go mỉm cười đầy ẩn ý, chính thức lột mặt nạ của quản lý. Lão bảo Đê Quang đừng nhầm, hôm nay cô ấy không đến đây với tư cách là nhà tài trợ, mà là vì con trai cô ấy cũng đang chơi bóng đá. Bàng, một pha lật ngửa bài khét lẹt, hình ảnh cậu thiếu gia tóc xanh lướt qua sân cỏ. Quản lý chính là mẹ ruột của thiên tài Jaehyun Wang. Bà chậm chậm cất lời, bỏ đi vỏ bọc doanh nhân, bà dùng thân phận của một người mẹ để thú nhận rằng mình mù tịt về chuyên môn bóng đá. Nhưng bà tự tin khẳng định gia đình thừa tiềm lực để dọn đường cho con trai tiếp tục sự nghiệp. Bà đến đây để xin Đê Quang một lời khuyên chân thành, làm thế nào để chứng minh năng lực của một vận động viên. Đê Quang, gã huấn luyện viên gai góc, lập tức gạt phăng mấy lời ủy mị. Cậu nghiêm túc trả lời bằng tư cách của một người thầy, trên sân cỏ không có chỗ cho những mánh khóe, cách duy nhất để chứng minh thực lực là nghiến răng mà chạy trên sân. Lời khuyên duy nhất của cậu dành cho bà với tư cách là một người mẹ, hãy đặt trọn niềm tin vào đôi chân của con trai mình. Ôi cáo già, ngầu hết nước chấm. Bà khẽ mỉm cười, đôi môi đỏ mọng vẽ lên một nét chua chát. Bà lẩm bẩm, giá như thế giới này vận hành bằng niềm tin thì tốt biết mấy. Lời cảm ơn xã giao được thốt ra trước khi vị phu nhân xách túi rời khỏi phòng. Tiếng gót giày xa dần. Nhưng khoan đã, vở kịch đâu thể hạ màn dễ dàng thế. Cửa vừa đóng, lão Go lập tức rút ra một phong bì giấy trượt trên mặt bàn, ánh mắt Đê Quang đông cứng. Sự kinh tởm trào dâng lên đến tận cổ họng. Bức màn dơ bẩn cuối cùng cũng chịu lật mở. Đê Quang trợn trừng mắt, gằn từng chữ hỏi ông anh mình đang sống ở cái thời đại nào mà lại giở cái trò hối lộ bẩn thỉu này ra. Lão Go toát mồ hôi, vội vàng xua tay rảo biện. Lão lắp bắp thanh minh rằng Đê Quang đừng có hiểu lầm, đây không phải tiền mua giải, đây chỉ là phần thưởng thêm từ nhà tài trợ vì nể mặt mẹ của Jaehyun mà thôi. Nực cười chưa? Đê Quang bùng nổ cơn thịnh nộ. Dầm, khung hình dung bần bật, thưởng thêm cái chóa gì, giờ ông muốn cởi áo ra đánh lộn với tôi ở đây luôn không? Cáo già gầm lên như một con sư tử bị chọc điên. Ở ngoài hành lang, trợ lý vừa quay lại cũng phải giật mình thon thót vì tiếng thét của đàn anh. Lão Go mất hết kiên nhẫn, đập bàn đe dọa. Lão xỉa sói Đê Quang sướng quá hóa rồ, bảo cậu mau chóng cất tiền đi. Lão nhắc nhở Đê Quang nhớ cho kỹ, đây là khách sạn, là khu huấn luyện và ngân sách của hiệp hội không phải của riêng mình cậu, số tiền khổng lồ đó được rót từ đội tuyển quốc gia xuống tận cấp cơ sở. Lão gào lên rằng tất cả những đãi ngộ bọn họ đang có đều là nhờ công của người phụ nữ tập đoàn N kia. Lão dồn Đê Quang vào chân tường bằng một đạo lý méo mó, nếu Đê Quang cứ cứng đầu thanh cao, cả hệ thống này sẽ sụp đổ, tất cả sẽ rước họa vào thân. Và rồi, lão chốt hạ bằng một câu đâm trúng tim đen, nói thật đi, bộ cậu định chọn một thằng nhóc vô danh tiểu tốt, chẳng có cái bệ đỡ nào phía sau sao? Quay về hiện tại, Đê Quang ôm đầu hét lên trong điện thoại, khẳng định những lời thao túng của lão Go lúc đó hoàn toàn là rác rưởi. Và rồi, dòng hồi tưởng của Đê Quang đưa anh về đúng cái khoảnh khắc chết tiệt ấy ở sảnh khách sạn. Trợ Linh hô lại cái bụng đang đánh trống liên hồi của mình. Không thể chịu đựng thêm giây phút nào nữa, liếc ngang liếc dọc, anh vớ vội cái phong bì định mệnh, dúi thẳng vào tay Ju Hyun Kim, huấn luyện viên chiến thuật của đội tuyển. Trợ lý dặn dò người đồng nghiệp cầm tạm để mình đi giải quyết nỗi buồn, hứa sẽ quay lại lấy ngay. Ôi không anh trợ lý ơi, thì ra mọi chuyện là do anh mà ra. Ju Hyun Kim lúc đó đứng bơ vơ giữa sảnh lớn, ánh mắt hắn đảo quanh đầy lấm lét, thăm dò xung quanh. Trí tò mò và lòng tham của một kẻ hèn mọn bắt đầu trỗi dậy. Hắn từ từ hé mở nắp phong bì, tiếng ực khô khốc vang lên, trong mắt hắn giãn to. Một xấp tiền dày cộp hiện ra trước mắt, ánh sáng của sự cám dỗ hắt lên khuôn mặt đầy mồ hôi của kẻ phản bội, nút thắt của câu chuyện chính là đây. Tiếng chuông điện thoại chói tai, gã Ju Hyun Kim nhìn xung quanh tỏ vẻ như đang tìm bà. Hắn xác nhận việc Đê Quang chọn Wang Jae-hyun, Đê Quang bảo hắn hãy nhanh chóng tìm bà ta và trả lại số tiền. Nhưng hãy đợi đấy, ác mộng thực sự bây giờ mới xuất hiện, kẻ phản bội Ju Hyun Kim đang áp điện thoại vào tai, nở một nụ cười danh ma, xảo trá. Hắn thì thầm những lời quỷ quyệt, "Vâng, chúng tôi sẽ trả lại ngay đây." Và ngay lúc đó, lướt ngang qua hắn là một bóng dáng mặc áo khoác thể thao trắng, vết sẹo dài trên mép, nụ cười nửa miệng đầy bệnh hoạn. Không ai khác chính là Rock Ji Cha, ánh mắt anh ta lóe lên sự tà ác khi nghe thấy cái tên Jaehyun Wang. Bức màn của âm mưu thâm độc nhất chỉ mới hé lộ. Trở lại cuộc điện thoại ở hiện tại, trợ lý Lee gần giọng khẳng định với Ian, kẻ đầu tấu thực sự, cội nguồn của mọi tội ác chính là tên huấn luyện viên chiến thuật Ju Hyun Kim. Hắn đã lén lút đút túi phong bì tiền, nhưng làm sao hành vi bẩn thỉu đó lại bị phanh phui, hình ảnh một mái tóc vuốt ngược xẹt qua. Vâng, chính là Rock Ji Cha, cái tên điên rồ ấy đã gây ra một vụ bê bối chấn động đến mức không thể diễn tả bằng lời. Hậu quả là Rock Ji bị tống cổ khỏi đội, còn tên tham nhũng Ju Hyun Kim thì bị sa thải. Thế nhưng,
Giới thượng tầng đã dùng bàn tay che dập bầu trời, ém nhẹm mọi tin tức để giữ thể diện. Sau chuỗi sự kiện thối nát đó, thiên tài Jaehyun Wang hoàn toàn sụp đổ niềm tin. Cậu xách ba lô, lẳng lặng rời khỏi đội tuyển trẻ để trở về trường Wangjin mà không một lời từ biệt. Nghe đến đây, Ian ở hiện tại bùng nổ cơn thịnh nộ, cáo già nghiến răng, trừng đôi mắt rực lửa sát khí, lớn tiếng chửi rủa Dae Wang. Cậu gầm lên, anh bảo mọi chuyện đã được giải quyết êm xuôi ư? Tương lai của một cầu thủ trẻ vừa bị nghiền nát, thế mà gọi là êm xuôi sao? Bầu không khí căng như dây đàn. Ian dồn Dae Wang vào chân tường, Dae Wang đanh thép chất vấn xem nếu bản thân Ian rơi vào hoàn cảnh đó, liệu anh ta có hành động khác đi không? Ian khoanh tay, kiên quyết tuyên bố ngay từ đầu cậu đã tẩm lợm và không bao giờ muốn làm việc với lũ cặn bã như Joo-hyun Kim. Dae Wang thì vẫn giữ cái tư duy bao biện của một viên chức, nực cười, Dae Wang lập tức đập tan cái suy nghĩ thiển cận đó. Lão đập bàn, gằn giọng tiết lộ ý đồ thực sự, ngay từ đầu, cậu ta đã đưa Jaehyun Wang vào tầm ngắm chiêu mộ. Đứa nhóc đó sở hữu tài năng ở đẳng cấp quốc gia, hoàn toàn có thể tự mình tỏa sáng mà chẳng cần đến sự ban phát của những đồng tiền dơ bẩn kia, cậu ta luôn có cơ hội để chứng minh bản thân. Nhưng Dae Wang lại tạt một gáo nước lạnh vào sự nhiệt huyết của Ian. Anh ta vạch trần cái hiện thực tàn khốc của thế giới người lớn. Nếu sự thật về vụ hối lộ bị phanh phui, thì sao? Tên Joo-hyun bị chôn vùi thì đã đành, nhưng còn danh dự của hiệp hội, của các thành viên khác thì tính sao? Và tồi tệ hơn, cha mẹ của Jaehyun sẽ phải đối mặt với dư luận thế nào nếu thông tin này rò rỉ? Dae Wang chốt hạ, dù có tàn nhẫn đến mấy, việc ém nhẹm mọi thứ lúc đó chính là cách tốt nhất. Ian chỉ biết đứng nhìn qua khung cửa kính thư viện, ánh hoàng hôn phủ lên nét mặt một sự bất lực đến nao lòng. Cáo già thừa nhận Dae Wang nói có lý, nhưng vết thương lòng của người bị hại thì vĩnh viễn chẳng thể nào chữa lành. Tạm gác lại quá khứ u ám, đưa chúng ta thẳng đến sân tập của trường trung học Jungang, bầu không khí căng thẳng bao trùm. Trợ lý huấn luyện viên Dong Su Kim tay cầm bảng chiến thuật, nhíu mày báo cáo với lão sếp An Mok Kim. Đối thủ ngày mai của họ là trung học Junghwa. Dong Su phân tích cực kỳ cẩn trọng, dưới bàn tay nhào nặn của huấn luyện viên Cheon Che, đám cầu thủ Junghwa đang có nền tảng cực kỳ vững chắc. Cậu trợ lý nhấn mạnh, việc đối đầu với Junghwa lúc này chẳng khác nào đang đá với một phiên bản khác của Wangjin, thậm chí chúng còn có thể là một chướng ngại vật đáng gờm hơn rất nhiều. Lão An Mok Kim nghe vậy chỉ tặc lưỡi, hối thúc Dong Su mau đi lo liệu chuẩn bị cho tử tế. Nhưng rắc rối lù lù xuất hiện, Dong Su đang giở câu thì một cái bóng to đùng ngáp ngắn ngáp dài bước tới. Là Rock Ji-cha, con dã thú của Jungang thong thả xuất hiện với bộ dạng ngái ngủ. Dong Su lập tức nổi điên, tóm chặt lấy tay Rock Ji và gắt gao chất vấn chuyện hắn dám ngang nhiên cúp tập ngày hôm qua. Vừa nheo mắt, Dong Su vừa ngửi thấy mùi khói thuốc nồng nặc bốc ra từ người tên học trò. Khỏi phải nói, vị trợ lý điên tiết kết tội Rock Ji hút thuốc. Nhưng con quái vật này đâu có thèm nể nang ai, hắn lạnh lùng giật phăng tay ra, nhăn mặt khó chịu. Hắn trơ trẽn vặn vẹo lại rằng, chỉ vì ngửi thấy mùi thuốc mà dám kết tội hắn sao? Rock Ji trừng mắt, ánh nhìn sắc lẹm như dao, hất hàm hỏi thẳng Dong Su có phải đang muốn gây sự không. Cả sân tập nín thở, đám cầu thủ rén ngang, còn Dong Su thì nuốt nước bọt ực một cái, bất lực nhìn tên ác bá bỏ đi thay đồ. Và đây là lúc chúng ta phải phá vỡ bức tường thứ tư để nhìn sâu vào bộ máy thối nát của trung học Jungang. Tại sao một tên vô kỷ luật như Rock Ji lại được dung túng? Rất đơn giản, huấn luyện viên trưởng An Mok Kim là một kẻ rác rưởi thực dụng, sự phát triển của đội bóng rác, lợi ích cá nhân và túi tiền của lão mới là chân lý. Lão ta công khai nhận hối lộ bằng những chiếc đồng hồ hàng hiệu, những món quà xa xỉ từ các phụ huynh giàu có. Ở Jungang, ai nôn nhiều tiền, kẻ đó được ra sân, thậm chí đám học trò còn kháo nhau rằng danh sách đá chính thực chất là bảng xếp hạng đóng họ. Nhưng bóng đá đâu thể thắng bằng tiền, đội hình bệ rạc, yếu kém ép lão An Mok phải tìm kiếm một phép màu để lấp liếm với các phụ huynh. Và phép màu đó chính là chiêu mộ con quái vật Rock Ji-cha, kẻ vừa bị tống cổ khỏi Hanyang. Sự xuất hiện của Rock Ji tại Jungang chẳng khác nào rước bom nổ chậm vào nhà. Lịch sử bạo lực của hắn vang danh khắp nơi. Nhưng lão An Mok Kim bị mờ mắt bởi chuỗi thành tích êm đẹp, lão tự cao cho rằng mình đủ sức cầm cương con dã thú này. Trong mắt vị huấn luyện viên tham lam, một thiên tài điên rồ như Rock Ji chính là thứ vũ khí tối thượng để dọn dẹp đống rác mà lão tạo ra. Nhìn xem này, tác giả ví von Rock Ji với lã bố trong Tam Quốc diễn nghĩa, một chiến thần vô song nhưng mang bản tính phản trắc, sẵn sàng đâm sau lưng kẻ khác. Rock Ji chính là lưỡi gươm tẩm độc mà Jungang đang nhắm mắt đưa chân vung vẩy. Chuyển cảnh một chút để làm dịu bầu không khí ngột ngạt nào, tại thư viện ngập nắng, cậu nhóc Sijun đang mỉm cười rạng rỡ khi cắm mặt vào điện thoại. Một người bạn nhắn tin rủ Sijun đi xem trận đấu ngày mai giữa Junghwa và Jungang. Sijun vui vẻ đồng ý, trong lòng cũng đang rất háo hức muốn tận mắt chứng kiến lối chơi của con quái vật Rock Ji-cha. Ngồi đối diện cậu lúc này không ai khác chính là đàn anh Jaehyun Wang. Thấy Sijun tủm tỉm cười, Jaehyun tò mò hỏi xem cậu nhóc có chuyện gì mà vui thế. Bộ định rủ dê đi quán net hả? Sijun xua tay, thật thà khoe rằng mình có hẹn đi cùng với một người tên Jungu vào ngày mai. Nghe đến cái tên Jungu, một nhân vật khá nổi tiếng trong giới tiền bối, Jaehyun khẽ nhíu mày. Đàn anh nhớ ra chuyện cũ,
liền tủm tỉm trêu chọc Sejun về một phần thưởng hay món quà nào đó mà cậu nhóc từng thầm mong ước. Bị trúng tim đen, Sejun đỏ bừng mặt, bối rối lắp bắp rồi vội vàng ôm bụng tìm cớ chuồn lẹ đi vệ sinh. Nhưng Jaehyun đâu có tha, anh chàng túm chặt lấy áo đàn em, nhất quyết ép cung cho ra nhẽ. Một góc khuất học đường đáng yêu hiếm hoi trước khi giông bão ập đến. Nhưng sự yên bình đó vỡ nát ngay lập tức, bùm, quay trở lại sân tập Jungang, một cú sút sấm sét của Rockji xé toạc mảnh lưới trong sự bất lực của hai hậu vệ và thủ môn. Hắn ngáp dài, vươn vai xoa bụng than chán, thậm chí còn trơ trẽn bảo muốn đi uống rượu ngay lập tức. Rockji lê bước ra ghế dự bị, ngồi phịch xuống cạnh một cậu đồng đội nhỏ tuổi hơn. Khép nép và sợ hãi, nhưng sự tò mò đã chiến thắng, cậu nhóc dè dặt cất lời, "Anh Rocky, tại sao anh lại chơi bóng đá?" Rockji khẽ liếc mắt, hắn chẳng buồn trả lời ngay. Cậu nhóc chỉ ra rằng Rockji có thể chất tuyệt vời, đánh lộn cũng ra gì, vậy thì nên chuyển qua mấy môn thể thao cá nhân mà chơi, ở lại cái môn đồng đội này làm gì để rồi rước bực vào người khi phải gánh còng lưng đám đồng đội ăn hại xung quanh. Cậu đàn em trợn tròn mắt, hoảng loạn tự hỏi tên ác quỷ này biết đọc tâm trí sao. Sự kiêu ngạo của Rockji bay đến tận 9 tầng mây, hắn huỵch toẹt trả lời câu hỏi lúc nãy, với hắn, bóng đá là công cụ để kiếm tiền và danh tiếng. Hắn tự phụ đến mức điên rồ, khẳng định rằng dù đối thủ có mạnh cỡ nào, hay đồng đội có nát như một đống rác, thì một mình hắn cũng đủ sức san bằng tất cả. Vừa dứt lời, Rockji ngả người ra ghế, vắt chân chữ ngũ. Với tư thế của một kẻ bề trên, hắn chuẩn bị ban phát cho cậu đàn em một câu chuyện thú vị. Một bài học đạo đức méo mó bắt đầu. Vài năm trước, ở đội tuyển quốc gia có một cầu thủ siêu sao tên A, một nhân tố từ nước ngoài trở về, đẳng cấp không thể thay thế. Nhưng ngay trước thềm World Cup, tên A này đã quậy tung trời, đánh bạc trái phép và hành hung người trong lúc say xỉn, cả nước sục sôi đòi đuổi cổ hắn. Nhưng bi hài thay, khi định gạch tên A, bọn họ mới tá hỏa nhận ra không một ai đủ trình độ để lấp vào khoảng trống đó. Thế là, truyền thông lật mặt như lật bánh tráng, ép buộc dư luận phải để hắn tiếp tục thi đấu. Mọi tội lỗi được tẩy trắng bằng một buổi họp báo xin lỗi rẻ tiền, với cái lý do mỹ miều xin lấy màn trình diễn trên sân cỏ để chuộc tội. Rockji bật cười ha hả, khinh bỉ cái đạo lý chuộc tội bằng bóng đá lố bịch đó. Và phần kinh tởm nhất của câu chuyện phơi bày ngay sau đây, ngay trong trận đấu đầu tiên, tên A đó đã thi đấu như một vị thần, liên tiếp cứu nguy và kéo đội nhà từ cõi chết trở về. Chớp mắt một cái, từ một tội phạm cặn bã, hắn hóa thành người anh hùng dân tộc vạn người tung hô. Triết lý của Rockji được khắc họa một cách tàn nhẫn, kể cả nhân cách của mày có thối nát như rác rưởi, nhưng chỉ cần mày có tài năng xuất chúng vạn người không thể thay thế, thì cả thế giới sẽ quỳ rạp xuống và tha thứ cho mọi tội lỗi của mày. Cậu đồng đội nhỏ tuổi run rẩy, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Rockji chồm tới, túm chặt lấy vai đàn em, ánh mắt đỏ ngầu gằn giọng đe dọa, thế nên đừng có nghĩ ngợi vớ vẩn, cứ ngoan ngoãn làm tốt việc của mày đi. Con ác thú đã hoàn thành bài tẩy não. Đối với Rockji, khoái cảm tột cùng của bóng đá không phải là vinh quang hay tiền bạc. Đó là việc nhìn lũ tự xưng là thiên tài ảo tưởng sức mạnh, rồi tự tay hắn sẽ nghiền nát chúng đến mức vỡ vụn. Hắn cười một nụ cười của quỷ dữ. Dòng chữ thông báo hiện lên, chỉ còn một ngày nữa là đến trận thư hùng giữa Junghwa và Jungang. Ở một nơi khác, nụ cười hiền lành, đầy tự tin của Sejun lướt qua màn hình. Rockji nghiến răng, ánh mắt rực lửa khát máu. Hắn thề nhất định phải dẫm đạp Sejun ở trận chung kết. Một cuộc đụng độ này lửa giữa thiên tài kiến thiết thuần khiết và con quái thú bạo lực đang đếm ngược từng giờ. Và đây rồi, chào mừng các bạn đến với sân vận động giải khu vực vòng 7, bầu không khí nóng rực lửa. Trận thư hùng ngày hôm nay gọi tên Trung học Junghwa chạm trán Trung học Jungang. Phía trong đường hầm, nữ huấn luyện viên trưởng cá tính Cheun Che của Junghwa đang hừng hực khí thế. Cô đánh giá Jungang có thể xếp hạng cao hơn, nhưng trên sân cỏ ngày hôm nay, Junghwa mới là những kẻ mạnh nhất. Lời động viên của nữ tướng như đổ thêm dầu vào ngọn lửa nhiệt huyết. Toàn bộ các cầu thủ Junghwa đồng thanh gầm thét, sĩ khí vút bay lên tận 9 tầng mây. Giữa lúc đội Junghwa đang hừng hực khí thế trong phòng thay đồ, một cái đầu xanh xù rối rụt rè ngó vào. Là Sejun An, cậu nhóc ngoan ngoãn vẫy tay chào mọi người. Ngay lập tức, In Chang Park và các đàn anh cũ của Sejun ồ lên thích thú, lao tới ôm chầm lấy cậu nhóc hỏi han rối rít. Nổi bật nhất trong số đó là Jungu Jeon, ách chủ bài mang áo số 10 của Junghwa. Jungu xoa đầu Sejun, trêu chọc hỏi xem cớ gió nào đưa cậu nhóc cất công đến tận đây. Thế nhưng, màn hội ngộ cảm động này lại lọt vào tầm ngắm của một kẻ nằm vùng, thiếu gia Do Hyung núp ở góc cửa, nghiến răng nghiến lợi, trong đầu đã tự biên tự diễn ra kịch bản Sejun là một tên gián điệp hai mang. Bị đàn anh tóm gáy, Sejun toát mồ hôi hột, vội vàng xua tay thanh minh rằng mình chỉ đến đây để cổ vũ chứ chẳng có âm mưu tình báo gì sất. Jungu bật cười, dịu dàng cảm ơn sự ủng hộ của cậu đàn em. Khi Sejun định quay gót rời đi để nhường không gian cho đội tập trung, nữ huấn luyện viên Cheun vội gọi giật lại. Cô nháy mắt tinh nghịch, bảo rằng Sejun cứ ở lại chơi, bởi vị huấn luyện viên trưởng của cậu dạo này đang bận tối tăm mặt mũi cơ mà. Chà chà, có vẻ như cáo già Ian dạo này đang dính phải rắc rối gì lớn lắm đây. Khung hình vụt chuyển về đại bản doanh của Wang Jin. Dự cảm của nữ huấn luyện viên Junghwa hoàn toàn chính xác, trợ lý Lee và huấn luyện viên Ian đang đứng trước cửa sổ, sắc mặt căng thẳng tột độ.
Sau khi nghe Ian kể lại toàn bộ sự thật về vụ hối lộ năm xưa, trợ lý Lee bần thần, thừa nhận mọi thứ rắc rối và kinh tởm hơn anh tưởng tượng rất nhiều. Lee đề xuất hay là cứ lật bài ngửa, nói thẳng mọi chuyện với Jae-hyun Wang. Nhưng Ian, gã cáo già luôn có sẵn mọi kế hoạch trong đầu, lúc này lại bất lực lắc đầu. Cậu ta thừa nhận bản thân vẫn chưa tìm ra được câu trả lời vẹn toàn nhất cho vết thương lòng của học trò. Trong khi bầu không khí của ban huấn luyện đang nặng nề như đeo chì, thì ở ngoài hành lang, đám học trò lại đang quậy tung nóc. Tác giả thật biết cách chọc cười khán giả khi vẽ cảnh Tae-sik và Do Hyeon đang điên cuồng vặt lông một con vịt nhồi bông khổng lồ. Đội trưởng Tae-jun điên tiết, gầm lên bắt lũ quỷ sứ này dừng ngay cái trò trẻ con lại. Anh quát tháo bọn chúng là đồ ăn hại, ngày nào cũng dán mắt vào điện thoại xem mấy thứ vớ vẩn thay vì tập luyện. Bị mắng té tát, Tae-sik vội vàng chìa điện thoại ra thanh minh, bảo rằng nếu có chuyện lớn xảy ra thì bọn họ mới là người có công phát hiện đầu tiên. Nhìn vào màn hình điện thoại, sắc mặt Tae-jun biến đổi. Anh ta ra lệnh cấm tiệt đám nhóc không được cho huấn luyện viên xem thứ này. Rốt cuộc đó là cái video quái quỷ gì vậy? Một cú đá taekwondo bí truyền chăng? Tạm gác lại sự tò mò, chúng ta quay trở về với sân vận động, trận đấu sắp bắt đầu. Tại nhà vệ sinh, tiếng nước chảy róc rách không giấu nổi sự căng thẳng. Yeon Gap Song, tiền vệ số 14 của Jungwa, đang vã mồ hôi hột, hai tay bám chặt bồn rửa mặt, nhịp thở gấp gáp như người thiếu oxy. Jungwoo bước vào, nhận thấy đàn anh Yeon Gap đang căng cứng cả người. Cậu nhẹ nhàng tiến lại, hỏi thăm xem có phải anh đang bị đau ở đâu không. Yeon Gap gượng gạo lắc đầu, lấp liếm rằng mình chỉ hơi hồi hộp chút thôi. Nhưng Jungwoo quá tinh ý, cậu vạch trần nỗi sợ hãi đang lẩn khuất trong mắt Yeon Gap. Cậu biết tổng đàn anh đang run rẩy vì cái tên mang áo số 11 của Jungang, ác thú Rock Ji-cha. Yeon Gap thừa nhận bản thân không thể bình tĩnh nổi khi nghĩ đến việc phải đối đầu với một kẻ mà ánh mắt lúc nào cũng hừng hực sát khí, cứ như thể hắn ra sân không phải để đá bóng, mà là để tìm con mồi vậy. Yeon Gap lo sợ rằng Rock Ji chơi bóng với một mục đích hoàn toàn khác biệt và méo mó. Jungwoo bật cười, vỗ vai an ủi đàn anh rằng đừng quá lo xa, chỉ xem qua vài cái video trên mạng thì chẳng đánh giá được gì đâu. Hơn nữa, Jungwa của hiện tại đã không còn là một đội bóng lót đường yếu ớt nữa. Jungwoo tự tin khẳng định, để chạm tay vào cúp vô địch, kiểu gì họ cũng phải dẫm lên xác của Jungang. Thấy ách chủ bài gánh vác tinh thần cả đội, một đàn anh khác cười hớn hở, tâng bốc Jungwoo lên tận mây xanh, gọi cậu là thiên tài. Jungwoo đỏ mặt xua tay khiêm tốn. Nhưng các bạn ơi, định mệnh thật biết trêu đùa, ngay tại bồn đáy kế bên, một kẻ đang đứng làm tướng, Rock Ji-cha khẽ nghiêng đầu, đôi mắt sắc lạnh liếc nhìn. Hắn nhếch mép, lẩm bẩm lặp lại hai chữ thiên tài với một sự khinh bỉ tột cùng. Trận đấu chính thức bắt đầu, bầu trời xanh thẳm chứng kiến những bước chạy xé gió. Phút thứ 30 của hiệp 1, Jungwa đang ép sân điên cuồng. Từ bản đồ chiến thuật, chúng ta có thể thấy một đường truyền vượt tuyến xé toạc hàng phòng ngự Jungang. Bất chấp sự kèm cặp gắt gao, tiền đạo của Jungwa lao lên như một mũi tên. Quả bóng vẽ một đường cong tuyệt mỹ trên không trung. Dứt điểm. Lưới rung lên, tỷ số là 2-0 nghiêng về Jungwa, à không, là 2-1. Bất ngờ chưa? Trên đường biên, trợ lý Đông Su của Jungang toát mồ hôi hột, tự trách bản thân vì đã quá bất cẩn để thủng lưới. Phía bên kia, nữ huấn luyện viên Cheun khoanh tay, tự tin phân tích rằng Jungang đang bộc lộ quá nhiều sơ hở khi không có Rock Ji-cha trên sân. Sự vắng mặt của con quái vật số 11 đang khiến Jungang phải trả giá. Nhưng chờ đã, Đông Su nhận ra một điều đáng sợ, dù mất đi ách chủ bài, nhưng Jungang vẫn đang chễm trệ ở vị trí thứ 2 trên bảng xếp hạng, bọn họ chắc chắn không phải dạng vừa đâu. Đông Su sốt sáng cầm bảng chiến thuật, đề xuất với lão An Mok Kim rằng nên kéo San Jiu giạt sang cánh để ngăn chặn những pha phản công chớp nhoáng của Jungwa. Lão An Mok đang ngồi bành trướng trên ghế dự bị, nhắm nghiền mắt, miệng ngậm kẹo mút. Nghe thấy lời đề nghị, lão mở bừng mắt, lạnh lùng chửi Đông Su là đồ ngu. Lão khinh bỉ cái tầm nhìn hạn hẹp của vị trợ lý, chỉ rõ rằng những pha đánh biên của Jungwa nãy giờ chỉ là mồi nhử. Đòn sát thủ thực sự của chúng sẽ đâm thẳng vào trung lộ thông qua vị trí của In Chang Park. Và đúng như lời lão đoán, dưới sân, Jungwa đang dồn tổng lực tấn công thẳng vào vị trí trọng yếu. Quả bóng được luân chuyển với tốc độ chóng mặt, số 10 Jungwoo vung chân, một đường chuyển sắc lẹm cắt đôi hàng phòng ngự. Nhưng rầm, một pha xoạc bóng chính xác đến từng mm của hậu vệ Jungang đã chặn đứng tất cả, bọn họ đã bắt bài hoàn toàn chiến thuật của Jungwa. Trên đường biên, lão An Mok Kim nhếch mép cười đắc thắng. Lão tự mãn khoe với Đông Su rằng mình đã nắm thóp đường đi nước bước của đối thủ từ lâu. Lão không bao giờ để nhịp độ tấn công của kẻ địch được duy trì. Nhưng Jungwoo đâu có dễ dàng bỏ cuộc, nhận thấy đợt tấn công bị bẻ gãy, nhãn quan nhạy bén của cậu lập tức đánh giá lại tình hình. Cậu thầm công nhận Jungang thực sự là một bức tường thành quá vững chãi. Không chút do dự, Jungwoo gầm lên, gọi tên đồng đội Jungwoo. Quả bóng được nhồi lại tuyến sau. Yeon Gap băng lên tiếp ứng. Bộ ba Jungwa đập nhả bóng với tốc độ kinh hoàng, vẽ ra những đường truyền đan chéo như mạng nhện khiến hàng thủ Jungang hoa mắt chóng mặt. Sự kiên trì của Jungwa thật đáng nể. Sự bế tắc bị phá vỡ, quả bóng đột ngột được tạt mạnh sang hành lang cánh đối diện, hậu vệ Jungang hoảng hốt gào lên khi thấy bóng đổi hướng. Lợi dụng khoảnh khắc hàng phòng ngự đối phương bị xô lệch, một cầu thủ Jungwa đã khóa mục tiêu.
Dưới sân, anh ta vung chân tung một cú volley thần sầu, quả bóng xé gió lao đi với quỹ đạo cong vút, hướng thẳng vào góc chết của khung thành, khán giả nín thở. Rầm, thủ môn Jun Gang bay người hết cỡ, những đầu ngón tay chạm vào bóng tạo ra một pha cản phá xuất thần, bóng dội cột dọc văng ra ngoài trong sự tiếc nuối tột cùng của Jungwa. Suýt chút nữa thì vào, tiền đạo Jungwa ôm đầu rên rỉ. Ngoài đường biên, trợ lý Đông Su đổ mồ hôi lạnh, thừa nhận sức ép mà Jungwa tạo ra quả thực kinh khủng, thậm chí còn áp đảo hơn cả Trường Wang Jin. Cậu ta lo lắng nhìn sang lão sếp của mình. Đồng hồ điểm phút 34, bảng tỷ số hiện rõ, Jungwa 2-1 Jun Gang. Thời lượng kiểm soát bóng nghiêng hẳn về phía Jungwa với 65%. Ách chủ bài Jungu thở hồng hộc, mồ hôi nhễ nhại hắt xuống sân. Cậu đã vắt kiệt sức lực cho hiệp đấu này. Nhưng trái ngược với sự căng thẳng của mọi người, trên băng ghế dự bị của Jun Gang, con ác thú Rockji Cha đang mỉm cười. Hắn ngồi đó, nhìn những nỗ lực đến tuyệt vọng của Jungwa và buông lời mỉa mai, khen ngợi bọn chúng làm trò hề cũng giỏi đấy. Khóe miệng hắn giật giật, đôi mắt vằn lên tia máu của sự hưng phấn tột độ. Những kẻ tự xưng là thiên tài kia, cứ tận hưởng chút niềm vui nho nhỏ đó đi, bởi vì ở hiệp 2, con quái vật này sẽ tự tay xé nát tất cả. Tên điên Rockji Cha lại đang nhếch mép cười khẩy. Hắn nhìn những nỗ lực của đối thủ như đang xem một vở hài kịch rẻ tiền. Rockji ngáp dài một cái rõ to, quay sang xúi giục đồng đội cứ việc lao vào mà dẫm đạp bọn chúng đi. Đám cầu thủ Jun Gang toát mồ hôi hột, trong khi Rockji thì thản nhiên cho rằng cứ để lũ tép Diêu Jungwa ảo tưởng sức mạnh trong hiệp 1 đi đã. Dưới sân, các cầu thủ Jungwa không hề nao núng, họ cụng tay nhau, sĩ khí hừng hực. Đối với họ, chướng ngại vật càng lớn, chiến thắng càng thêm phần thú vị. Bảng xếp hạng bảng đấu xuất hiện, Jun Gang đang có 16 điểm, bám sát ngôi đầu, trong khi Wang Jin của chúng ta đang chật vật ở mức 14 điểm. Đông Su phân tích cực kỳ cẩn trọng, anh ta biết rõ Wang Jin mới là cái gai lớn nhất cần nhổ bỏ. Bỗng nhiên, nhịp độ trận đấu được đẩy lên cao trào, cầu thủ Jungwa luân chuyển bóng với tốc độ chóng mặt. Những đường chuyền sệt, xé toạc mặt cỏ khiến hàng phòng ngự Jun Gang phải chật vật chống đỡ. Kỹ năng giữ thăng bằng và phòng ngự của Jungwa quả thực không thể đùa được. Một pha bóng bổng được nhồi vào vòng cấm, khung thành Jun Gang trao đảo, tiền đạo Jungwa băng cắt đánh đầu hiểm hóc, nhưng hậu vệ Jun Gang đã liều mình lăn xả, dùng cả thân người để cản phá. Hự, một tiếng rên la vang lên khi hai cơ thể va chạm nảy lửa. Nữ huấn luyện viên Cheon nghiến răng, cô vốn dĩ muốn kết liễu trận đấu ngay trong hiệp 1 để tạo khoảng cách an toàn, nhưng lũ cặn bã Jun Gang lại lì lợm hơn cô tưởng. Nhìn sang băng ghế đối diện, lão An Mốc Kim đang vung tay chỉ đạo. Đông Su thầm mỉa mai ông sếp hám tiền của mình, nhưng cũng phải ngậm đắng nuốt cay thừa nhận, để bảo vệ cái ghế huấn luyện viên, lão An Mốc sẵn sàng dùng mọi thủ đoạn để bòn rút sức lực của Rockji Cha. Và pít, tiếng còi kết thúc hiệp 1 vang lên, tỷ số hiện tại đang là 2-1 nghiêng về phía trung học Jungwa. Trên khán đài, cậu nhóc Sijun đang rướn người phân tích thế trận. Cậu thầm nghĩ nếu cứ đá đúng nhịp độ này, Jungwa nhắm mắt cũng thắng. Nhưng Sijun lại cảm thấy có chút hụt hẫng vì nãy giờ chưa được chiêm ngưỡng con quái vật Rockji Cha thi đấu. Đang mải mê suy nghĩ, bỗng hai bàn tay to bè từ phía sau thò ra, véo chặt lấy cặp má phúng phính của cậu nhóc. Sijun giật thót tim, một giọng nói nhão nhoẹt, rợn gáy vang lên bên tai, ái chà, thằng nhóc má phính, mày vẫn còn sống cơ à? Trong mắt Sijun giãn to vì kinh hãi. Cậu quay ngoắt lại. Trời đất ơi, là Rockji Cha, ác thú của Jun Gang đang ở ngay trên khán đài. Thay vì khởi động cùng đội, Rockji lại đi lang thang và tìm thấy con mồi của mình. Hắn nhe răng cười một nụ cười đầy tà khí, cúi xuống hỏi đều xem Sijun làm cái quái gì ở đây, hay là nảy sinh lòng hâm mộ nên đến làm fan cuồng của hắn. Mồ hôi Sijun túa ra như tắm. Cậu bối rối lắp bắp, cố lấp liếm rằng mình đến để cổ vũ cho đội khác. Nhưng Rockji như đi guốc trong bụng cậu nhóc. Hắn đưa ngón tay chạm nhẹ lên miệng Sijun, ra hiệu im lặng. Hắn thừa biết Sijun không biết nói dối. Đôi mắt Rockji híp lại đầy nguy hiểm, hắn thầm thì tuyên bố, hiệp 2 này, đích thân hắn sẽ ra sân. Hắn ra lệnh cho Sijun tuyệt đối không được rời đi, mà phải vinh hạnh dán mắt vào sân để xem hắn biểu diễn cho đến phút cuối cùng, một màn đe dọa sặc mùi tâm thần. Quay trở lại phòng thay đồ của Jun Gang, lão An Mốc Kim vỗ tay đông đốp, khen ngợi đám học trò đã thi đấu xuất sắc để làm vui lòng các phụ huynh đóng tiền. Lão bắt đầu xáo trộn đội hình, đẩy cầu thủ giạt biên hòng dọn chỗ cho ách chủ bài, nhưng tìm mãi chẳng thấy Rockji đâu. Lão An Mốc nhíu mày cáu bẳn vì trận đấu sắp bắt đầu mà tên số 11 vẫn lặn mất tăm. May thay, trợ lý Đông Su đã kịp thời kéo áo nhắc nhở, Rockji vừa đủng đỉnh bước vào. Lão An Mốc quay ngoắt thái độ, tự đắc rao giảng với đám học trò rằng trên sân cỏ, tụi nó chỉ là những bộ phận trên cơ thể của lão, phải tuyệt đối làm bệ phóng cho Rockji. Dứt lời giới thiệu, một tiếng tính vang lên từ hệ thống loa. Bảng điện tử nhấp nháy, thay người bên phía Jun Gang, kẻ bước vào là số 11, Rockji Cha. Con dã thú chính thức sổ lồng, hắn bước ra sân, khởi động cổ tay, nở một nụ cười khát máu và rủ rê đối thủ cùng chơi đùa một chút. Bên kia chiến tuyến, tiền đạo số 1 của khu vực, Jungu, mồ hôi nhễ nhại, dặn dò đồng đội phải kèm chết tên số 11 này. Bọn họ hoàn toàn nhận thức được đây không phải là một trò đùa. Nhưng khi bóng vừa lăn, Rockji đã bứt tốc, không, hắn không chạy,
Hắn lao đi như một chiếc xe tăng đứt phanh, mặt cỏ xé toạc dưới những bước chạy uy dũng. Cầu thủ Jungwa chỉ biết há hốc mồm kinh ngạc trước tốc độ kinh hoàng của tên ác bá. Đám học trò Jungwa hoảng loạn thực sự, cầu thủ theo kèm Rockji thốt lên trong vô vọng, tự hỏi nãy giờ tên điên này không thèm khởi động mà sao lại có thể bứt tốc ghê rợn đến vậy. Rockji không hề bất ổn, hắn là một khối cơ bắp di động khổng lồ, một đường truyền dài được phất lên. Rockji lao đến tranh chấp trên không. Bùm, cú va chạm như thiên thạch rớt, sức mạnh thể chất của Rockji hoàn toàn đè bẹp hậu vệ to con nhất của Jungwa, hất văng anh ta xuống mặt cỏ một cách tàn nhẫn. Ngoài đường biên, trợ lý Đông Su nhăn mặt, thừa nhận gã ác thú này tuy rắc rối, nhưng cái năng lực hủy diệt của hắn thì không thể cản phá. Nhận thấy tình hình nguy kịch, đội trưởng của Jungwa gào lên, yêu cầu toàn đội bình tĩnh và thiết lập lại khối phòng ngự. Bọn họ bắt đầu đập nhả, luân chuyển bóng ra xa tầm kiểm soát của con quái vật số 11. Sơ đồ chiến thuật cho thấy Jungwa đang cố gắng cô lập Rockji. Trọng trách kiến thiết lại được đặt lên vai số 10, Jungu, cậu vắt kiệt sức lực, đi bóng lắt léo ở khu vực trung lộ. Nhưng hàng thủ Jungang, dưới sự khích lệ điên rồ của Rockji, đã thi đấu với 200% công lực. Bọn họ pressing rát, xoạc bóng liên tục, không cho Jungu một khoảng trống nào để thở. Lão An mốc kim sướng rơn, nắm chặt hai tay gầm lên ăn mừng trên băng ghế chỉ đạo. Trận đấu trôi dần khỏi tầm tay Jungwa. Rockji cha không thèm làm theo bất kỳ chiến thuật nào, hắn dẫm nát mọi quy chuẩn, lại một pha tranh chấp tay đôi, dập, Rockji lao vào đối thủ như một chiếc máy ủi. Hắn dùng bờ vai vạm vỡ húc văng hai tiền vệ của Jungwa cùng một lúc, cả khán đài ồ lên kinh hãi trước thứ sức mạnh tựa thần linh đó. Rockji cướp được bóng, hắn đi bóng xông thẳng vào trung lộ, không ai cản nổi. Con quái vật đã thực sự nổi điên, bóng đang bay lơ lửng trên không trung trong vòng cấm địa. Rockji nhún người, bật nhảy với độ cao không tưởng. Đúc, một cú đội đầu với lực đạo sấm sét. Cầu thủ Jungwa bay ra xa như những con búp bê vải đứt chỉ, quả bóng xé gió, xuyên thủng hàng rào phòng ngự kiên cố nhất của Jungwa, găm thẳng vào góc chết. Tất cả mọi thứ diễn ra quá nhanh, quá tàn bạo, nằm ngoài mọi dự tính của sách giáo khoa bóng đá. Giữa đống đổ nát của hàng phòng ngự Jungwa, Rockji cha từ từ đứng thẳng dậy. Hắn vuốt ngược mái tóc đẫm mồ hôi, nở một nụ cười ngạo mạn, tà ác đến rợn gáy. Đôi mắt đỏ ngầu của hắn khóa chặt lấy ách chủ bài Jungu. Hắn buông lời thách thức ngông cuồng nhất, "Này, thiên tài, để xem mày làm cách nào cản bước được tao đây." Khung hình khép lại bằng gương mặt thất thần, mồ hôi nhỏ giọt của Jungu. Và rồi, bảng điện tử nhấp nháy thông báo hung tin, phút 2 của hiệp 2, tỷ số đã là 2-2. Con ác thú vừa thiết lập lại thế cân bằng chỉ trong chớp mắt. Trên khán đài, cậu nhóc Sijun toát mồ hôi hột, hai mắt mở to kinh hãi. Trong đầu cậu nhóc lúc này chỉ tua đi tua lại hình ảnh bật nhảy phi lý của Rockji. Sijun tự hỏi rốt cuộc gã đó đã bay cao đến mức nào, đó rõ ràng không phải là sức bật của một con người bình thường, đẩy nhịp độ trận đấu trôi nhanh đến phút thứ 71. Trận đấu vẫn đang giằng co ở thế cân bằng 2-2. Nữ huấn luyện viên Cheun ngoài đường biên đang căng não phân tích thế trận. Cô thừa nhận con quái vật Rockji cha thực sự nguy hiểm, nhưng cô vẫn giữ vững niềm tin, bởi lẽ nhịp độ kiểm soát bóng vẫn đang nằm trong tay các học trò của cô. Tuy nhiên, sự lạc quan đó chẳng kéo dài được lâu. Dưới sân, những pha va chạm bắt đầu nổ ra chan chát, GNG, hai cầu thủ húc nhau nảy lửa. Sự ức chế leo thang, cầu thủ Jungwa không giữ nổi bình tĩnh, vung tay trả đũa đối phương ngay trước mặt trọng tài. Tiếng còi xé tai vang lên, trọng tài rút ngay một chiếc thẻ vàng cảnh cáo số 11 của Jungwa, In Chang Park. Các cầu thủ Jungwa uất ức tột độ, gào lên khiếu nại rằng chính đám Jungang mới là những kẻ chơi bẩn và khiêu khích trước. Sự phẫn nộ bao trùm mặt cỏ, bầu không khí nóng rực như một chảo lửa. Trên khán đài, Sijun bàng hoàng nhận ra sự thay đổi rùng rợn này. Cậu nhóc đổ mồ hôi lạnh, lẩm bẩm nhận xét rằng những gì đang diễn ra dưới kia hoàn toàn không giống một trận túc cầu nữa, mà đích thị là một cuộc ẩu đả đường phố bạo lực. Trận đấu bị xé vụn bởi những tiếng còi phạm lỗi. Jungang được hưởng một quả đá phạt trực tiếp. Cầu thủ Jungwa hối hả lập hàng rào chắn. Dưới sân, hai tên cầu thủ Jungang thì thầm to nhỏ, bàn bạc về một âm mưu nhơ nhuốc. Hắn ngắm nghía Yeong Gap tóc hồng, hắn lẩm bẩm những lời lẽ cợt nhả, thầm nghĩ sẽ thú vị biết bao nếu phá nát khuôn mặt xinh đẹp kia để dập tắt ngọn lửa nhiệt huyết của đội Jungwa. Hắn liếm môi, một ánh mắt của loài linh cẩu đang nhắm vào con mồi. Bít, tiếng còi vang lên, cầu thủ Jungang lấy đà, vút, quả bóng không hề hướng về phía khung thành, nó vẽ một đường cong tàn nhẫn, vượt qua hàng rào và BUAK, trời đất ơi, khán giả thấy gì không? Quả bóng mang theo lực sát thương cực mạnh đập thẳng vào mặt Yeong Gap ngã ngửa ra mặt cỏ, máu rỉ ra từ khóe mắt. Đám học trò Jungwa hoảng loạn tột độ, gào thét tên cậu và lao đến như bầy ong vỡ tổ. Quá bẩn thỉu, quá hèn hạ, đây chính là chiến thuật triệt hạ tâm lý của bọn rác rưởi Jungang. Ách chủ bài Jungu điên tiết, mạch máu nổi hằn trên trán. Không thể dung túng cho lối đá giang hồ này, cậu hùng hổ định lao tới ăn thua đủ với con ác thú Rockji cha và đồng bọn. Nhưng khoan đã, bất thình lình, huấn luyện viên Cheun từ ngoài đường biên lao vào, ôm chặt lấy Jungu, cô gằn giọng quát thẳng vào mặt cậu học trò cưng, tuyệt đối cấm cậu không được cuốn theo lối chơi côn đồ của địch. Cô nhắc nhở Jungu,
Nếu cậu mất kiểm soát và bị đuổi khỏi sân, mọi công sức luyện tập của cả đội coi như đổ sông đổ bể. Jungu cắn chặt răng, nén cục tức nghẹn ứ xuống tận đáy lòng. Nhưng lũ cặn bã Jungang đâu có điểm dừng, Rockji và đám đàn em tiếp tục khiêu khích bằng những hành động và biểu cảm bỉ ổi nhất. In Chang Park, tiền đạo của Jungwa, sôi máu, hai tay nắm chặt thành nắm đấm định xông lên tẩn cho chúng một trận. May mắn thay, cậu bạn kính cận San Ji-uk đã kịp thời giữ chặt lấy In Chang, khuyên can người đồng đội đừng rơi vào bẫy của lũ tiểu nhân. Bọn họ phải trả thù bằng bóng đá, trận đấu lại tiếp tục với nhịp độ nghẹt thở. Cả đội Jungwa dồn bóng cho Jungu. Cậu số 10 gánh vác trọng trách của một thủ lĩnh, đi bóng lắt léo giữa vòng vây pressing rát rạt của Jungang. Mồ hôi ướt đẫm áo, nhưng ý chí của Jungu chưa từng lung lay. Một pha va chạm nảy lửa lại diễn ra ở khu vực giữa sân. Dập, trọng tài cắt còi. Trong lúc chờ đợi bóng chết, Jungu tiến lại gần Rockjicha. Với tư cách là đội trưởng tinh thần, cậu đanh thép yêu cầu tên ác bá này phải xin lỗi Yeongap ngay sau khi trận đấu kết thúc. Nhưng bạn mong chờ gì ở một con quái vật? Rockji không những không hối hận mà còn cười phá lên một cách bệnh hoạn. Hắn trơ trẽn đem mái tóc của Yeongap ra làm trò cười, xỉa xói bằng những ngôn từ hạ đẳng nhất. Jungu cố gắng giữ bình tĩnh, cảnh cáo Rockji đừng đi quá giới hạn. Nhưng Rockji như một kẻ điên khao khát nhìn thấy người khác sụp đổ, hắn ghé sát tai Jungu, và điều tồi tệ nhất đã xảy ra, hết xúc phạm cầu thủ, Rockji quay sang buông những lời lẽ dơ bẩn, chà đạp lên danh dự của huấn luyện viên Cheon, sự tôn nghiêm của người thầy bị bôi nhọ ngay trên mặt cỏ. Đứt kết, sợi dây lý trí cuối cùng của Jungu đã đứt phăng, mọi lời khuyên can của cô giáo bị bỏ lại phía sau. Bùm, khung hình chấn động, Jungu vung một cú đấm trời giáng, nện thẳng vào mặt tên ác thú, khán đài bùng nổ, trọng tài thổi còi inh ỏi, lao đến can ngăn. Và rồi, tấm thẻ đỏ oan nghiệt được rút ra, chọc thủng bầu trời xanh, bảng thông báo hiện lên dòng chữ tử thần. Số 15 Jungu Jeon của Jungwa nhận thẻ đỏ, chất quyền thi đấu. Trên khán đài, Sijun bật dậy, đôi mắt mở to trong sự ngỡ ngàng tột độ. Cậu nhóc ôm đầu, trái tim như thắt lại vì tiếc nuối khi thấy người đàn anh tài năng phải rời sân theo cách tức tưởi nhất. Jungu cúi gằm mặt, lầm lũi bước ra đường biên. Huấn luyện viên Park hối hả chạy tới, đau đớn hỏi tại sao cậu lại đánh mất tương lai của đội bóng chỉ vì một phút bốc đồng. Jungu rơm rớm nước mắt, cắn răng thú nhận rằng cậu có thể chịu đựng mọi đòn đánh bẩn thỉu. Nhưng cậu tuyệt đối không thể để cho bất kỳ ai xúc phạm đến người thầy của mình, một sự hy sinh đầy bi phẫn của một người đàn ông chân chính. Mất đi thủ lĩnh, mất đi ách chủ bài kiến thiết, Jungwa chính thức sụp đổ. Bọn họ co cụm phòng ngự trong sự tuyệt vọng cùng cực. Nhưng làm sao có thể chống lại một bầy dã thú đang say máu, lưới của Jungwa liên tục rung lên. Họ đã chiến đấu bằng cả sinh mạng, nhưng cuối cùng vẫn gục ngã trước sức mạnh thể chất áp đảo và lối chơi tàn bạo của Jungang. Bảng kết quả cuối cùng hiện lên như một vết dao chém vào tim, lượt trận thứ 7 bảng G. Trung học Jungwa 24 Trung học Jungang, kẻ thù ác đã chiến thắng. Trong phòng thay đồ, Jungu gục đầu vào đôi bàn tay, những giọt mồ hôi hòa lẫn nước mắt cay đắng. Sijun đứng trên khán đài, gương mặt thất thần, ám ảnh trước sự tàn khốc của giải đấu. Và cú sốc cuối cùng chốt hạ chương chuyện, ách chủ bài Jungu Jeon chính thức bị cấm thi đấu ở vòng 8. Bầu trời ngoài kia trong xanh lạ thường, đối lập hoàn toàn với tâm trạng nặng nề của Sijun. Rời khỏi sân vận động, cậu nhóc vừa đi vừa cắm mặt vào màn hình điện thoại, gõ từng dòng tin nhắn vụng về gửi cho người đàn anh. Cậu cố gắng động viên rằng nếu giành chiến thắng ở các trận còn lại, mọi thứ sẽ ổn thôi. Nhưng rồi, những ngón tay Sijun khựng lại. Cậu tự cười mỉm chua chát. Vô ích thôi. Sijun thừa hiểu, trong mắt Jungu lúc này, cậu chính là đối thủ. Bất cứ lời an ủi nào phát ra từ miệng cậu lúc này cũng chỉ là sáo rỗng. Ký ức về trận đấu vừa qua lại ùa về, bóp nghẹt tâm trí cậu. Rốt cuộc chuyện quái quỷ gì đã xảy ra trên sân để một người luôn điềm tĩnh như anh Jungu phải nổi điên đến mức vung nắm đấm. Sijun thầm nghĩ, kể từ giây phút gã ác thú Rockjicha bước vào sân, mọi thứ đã không còn là bóng đá nữa rồi. Một kẻ bàng quan đứng trên khán đài như cậu, làm sao thấu hiểu được nỗi uất nghẹn của những người trực tiếp hứng chịu đòn roi dưới sân. Bịch, đang chìm trong mớ suy nghĩ ngổn ngang, Sijun vô tình tông sầm vào một đám người trước mặt. Cậu luống cuống cúi đầu xin lỗi. Nhưng ái chà, oan ra ngõ hẹp là có thật các bạn ạ. Một bàn tay vươn ra túm chặt lấy ngực áo Sijun. Đám thanh niên trước mặt nở nụ cười đều cáng. Nhìn kỹ xem, quen không? Chính là đám Jukon từng bị nhóm Wang Jin quay video dọa cho bỏ chạy thục mạng trên phố dạo trước. Bọn chúng nhanh chóng nhận ra cậu nhóc đầu xanh ngày hôm đó. Vẫn thói ngông nghênh, gã áo xanh lá hất hàm hỏi Sijun có nhớ bọn chúng là ai không. Nhưng phản ứng của cậu nhóc nhà ta thì 10 điểm cho diễn xuất. Sijun chớp chớp mắt, mặt ngơ ngác như nai tơ, hỏi ngược lại một câu giáo hoảnh, các anh là ai vậy? Phản ứng tỉnh bơ ấy như đổ thêm dầu vào lửa. Đám Jukon sôi máu, cho rằng Sijun đang khinh bỉ và coi chúng như những nhân vật quần chúng vô danh. Gã áo xanh lá gân cổ lên, nhắc lại cái danh xưng ách chủ bài của Wapyeong FC, cái danh xưng phông bạt mà Do Hyung từng dùng để lòe bọn chúng. Mặc cho đám Jukon đang múa may quay cuồng, Sijun vẫn tiếp tục duy trì vẻ mặt ngơ ngác với hàng chục dấu chấm hỏi bay lởn vởn trên đầu.
Cậu kiên quyết diễn vai mất trí nhớ tạm thời đến cùng. Hết kiên nhẫn, gã áo xanh lá bẻ khớp tay rắc rắc, gầm gừ đe dọa. Sijun đổ mồ hôi hột, tự rủa thầm cái ngày xui xẻo quái quỷ gì thế này. Vừa bị sang chấn tâm lý vì xem bóng đá xong, giờ lại vướng vào mấy thành phần bất hảo. Tên Jukon không thèm nói nhiều, đưa tay véo chặt lấy má Sijun. Hắn rít lên, cay cú vì lần trước bị nhóm của cậu làm cho bẽ mặt, nên hôm nay quyết tâm phải dạy cho cậu một bài học. Sijun nhăn nhó, cố gắng hất tay hắn ra nhưng không được. Và rồi, vút, một bóng đen khổng lồ lao đến với tốc độ xé gió. Rầm, ái chà chà, cảnh tượng gì thế này, một cú húc đầu kinh thiên động địa giáng thẳng vào mặt gã áo xanh lá. Máu mũi văng tung tóe, gã Jukon bay ngược về phía sau như một tờ giấy mỏng manh bị cuồng phong quét qua. Kẻ vừa ra đòn từ từ ngẩng mặt lên, ánh mắt sắc lạnh, nụ cười ngạo mạn đến rợn người. Là Rockjicha, gã quái vật của Jungang thản nhiên lên giọng, chất vấn lũ rác rưởi kia dám to gan chạm vào đôi má phúng phính của cưng nhà gã. Đám Jukon còn lại chết sững, quai hàm chúng rớt xuống tận đất khi nhận ra kẻ vừa ra đòn là ai. Lạy chúa, là Rockjicha, kẻ điên của Incheon. Bọn chúng run lẩy bẩy, không hiểu vì sao một học sinh của Wangjin lại quen biết với tên ác thần này. Rockjicha nghiêng đầu, cất giọng đều đều hỏi Sijun, đám người này có phải bạn của cậu không? Mồ hôi lạnh túa ra ướt sũng lưng Sijun. Cậu nhóc liếc nhìn hai tên Jukon đang co rúm lại vì sợ hãi. Trực giác mách bảo Sijun rằng nếu bây giờ cậu lắc đầu, Rockji sẽ thực sự giết chết bọn chúng mất. Đứng giữa làn danh sinh tử của người khác, Sijun lắp bắp xác nhận bọn họ là bạn của mình. Hai tên Jukon cũng vội vã hùa theo, nước mắt nước mũi tèm lem, gật đầu lia lịa nhận người quen. Nhưng logic của những kẻ điên thì làm sao người bình thường hiểu được. Lộp bộp, Rockjicha nhấc chân bước tới. Bắp, gã vung chân sút thẳng vào bụng tên Jukon còn lại không thương tiếc. Mặc cho lũ kia gào thét hỏi tại sao lại đánh bạn, Rockji thản nhiên nhún vai, đáp gọn lỏn, ồn ào quá. Tao thấy tao thân với nhóc má phính này hơn. Đám Jukon vỡ mộng, thằng cha này điên thật rồi, bọn chúng không dám chần chừ thêm một giây nào nữa, ba chân bốn cẳng bỏ chạy trối chết, không quên để lại câu thoại kinh điển của mọi phản diện dởm, cứ đợi đấy. Nhìn lũ nhãi nhép chạy xa, Rockji quay sang Sijun, đắc ý chỉ ra rằng bọn chúng rõ ràng không phải bạn cậu. Rồi đột nhiên, gã bảo Sijun đứng nguyên tại chỗ, đợi gã 1 phút. Chưa kịp để Sijun phản ứng, Rockji đã búng người lao đi. Bịch, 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 vút, nhìn kìa, tốc độ gì thế này, gã lao đi như một viên đạn pháo, bỏ lại phía sau những luồng gió xoáy dữ dội. Đám Jukon vừa quay đầu lại đã thấy bóng dáng ác thần sừng sững ngay sau lưng. Tiếng la hét thảm thiết vang lên xen lẫn những tiếng va đập khô khốc. Từ đằng xa, Sijun ngây người, hai mắt mở to tột độ. Cậu bị sốc thực sự. Lần đầu tiên, vị nhạc trưởng thiên tài của Wangjin được chứng kiến tốc độ tối đa của một con quái vật hàng đầu. Sijun dùng mình tự hỏi, đây là tốc độ mà con người có thể đạt được sao? Màn thanh trừng chớp nhoáng kết thúc. Câu chuyện của chúng ta chính thức bước sang một ngã rẽ mới đầy u ám. Bỏ mặc những kẻ xấu số đang nằm bẹp dí đâu đó, Rockji thong thả sải bước bên cạnh Sijun trên con đường rợp bóng cây. Không khí gượng gạo đến ngạt thở. Sijun rụt rè lên tiếng, phá vỡ sự im lặng, hỏi tại sao gã cứ bám theo mình mãi thế. Rockji mỉm cười đầy ẩn ý. Gã trơ trẽn tuyên bố mình đang muốn bảo vệ Sijun khỏi đám côn đồ, và gã vừa thay cậu ban phát cho chúng một bài học bạo lực để chúng chừa cái thói bắt nạt đi. Sijun cạn lời. Cậu thẳng thừng mắng Rockji là đồ trẻ con ngây thơ. Dùng bạo lực để giải quyết bạo lực, rốt cuộc tên này có thực sự là một vận động viên bóng đá không vậy? Nghe câu hỏi ấy, bước chân Rockji đột ngột dừng lại. Gã quay sang nhìn Sijun. Bầu không khí lập tức đông đặc. Sijun giật bắn mình. Nụ cười trên môi Rockji chợt méo mó thành một cái nhếch mép ma quái. Gã tiến sát lại, gần từng chữ, đọc phanh vách profile của cậu, Sijun An, tiền vệ thiên tài đang làm mưa làm gió tại bảng G dù chỉ mới tập tành đá bóng được 3 tháng. Sijun đứng hình. Nổi tiếng, cậu ư? Tranh thủ cơ hội, Sijun đánh bạo hỏi thẳng về sự cố trên sân. Cậu muốn biết gã đã làm cái trò đê hèn gì để ép anh Jungu phải nổi điên và nhận thẻ đỏ. Rockji nhún vai, tỉnh bơ đáp rằng chẳng có chuyện gì xảy ra cả. Nhưng ngay sau đó, khóe miệng gã nứt toác ra thành một nụ cười rùng rợn. Gã thầm thì, nói thật thì gã không thể kể chi tiết được, vì nội dung đó phải dán mác 19 mất rồi. Gã gọi Jungu là một kẻ giả tạo, và gã thì vô cùng căm ghét những thứ đạo đức giả. Rockji cúi rạp người, dí sát mặt vào Sijun. Đôi mắt đỏ ngầu của gã xoáy sâu vào tâm can cậu nhóc. Gã thì thầm như quỷ dữ dụ dỗ nhân loại, những kẻ không giả tạo, là những người như tao và mày. Sijun sững sờ. Gã tuyên bố có thể nhìn thấu bản chất con người chỉ qua ánh mắt. Và theo logic điên rồ của gã, nếu hai kẻ điên kết hợp trong cùng một đội, họ sẽ nuốt chửng toàn bộ giải đấu này. Và rồi, lời mời gọi chấn động được tung ra. Rockji thản nhiên hỏi, sao nào má phính, có muốn tao chuyển trường sang Wangjin không? Sijun im lặng. Một làn gió xào xạc thổi qua. Ánh mắt cậu đanh lại, kiên định và lạnh lùng hơn bao giờ hết.
Cậu nhìn thẳng vào mặt gã ác thú, nhả từng chữ sắc lẹm, "Không, tôi cũng ghét cay ghét đắng những kẻ có nhân cách như vận động viên Georgie đây." Câu trả lời thẳng thắn đến mức phũ phàng khiến Georgie hơi sượng lại, nhưng rất nhanh, gã lại bật cười thích thú, cho rằng điệu bộ cố tỏ ra nguy hiểm của Sejun trông rất đáng yêu. Ngay lúc đó, vút, Meu, một cục bông trắng muốt từ đâu bay ra, hạ cánh hoàn hảo, là một chú mèo hoang béo ục ịch. Cảnh tượng tiếp theo khiến Sejun, và có lẽ là cả chúng ta, phải vò đầu bứt tai. Gã quái vật hung thần ác sát vừa nãy đột nhiên hiện nguyên hình là một con sen chính hiệu. Rocky ngồi xổm xuống, gãi bụng chú mèo nhiệt tình. Tiếng bụng mèo sôi ùng ục vì đói vang lên rõ mồn một. Rocky xót xa, nhận định chắc nó phải đi lang thang xa lắm mới mò đến tận khu này tìm đồ ăn. Sejun tỉnh táo nhắc nhở, gần đây có cửa hàng tiện lợi, nhưng nếu không có ý định nhận nuôi và chịu trách nhiệm đến cùng thì đừng tùy tiện cho nó ăn. Rocky nghe vậy liền khựng lại. Gã lườm chú mèo, mắng yêu nó là đồ nhãi danh, rồi đùng một cái, đôi mắt Rocky rực sáng ánh đỏ tà ác. Gã gầm lên một tiếng dậy, mang theo uy áp kinh hồn. Chú mèo hoang lập tức bật dậy, đứng nghiêm trang như một người lính ngoan ngoãn phục tùng. Khí chất áp đảo vạn vật của gã thực sự không phải trò đùa. Bế bổng chú mèo lên, Rocky cười rạng rỡ như một đứa trẻ được quà. Gã tuyên bố xanh dờn, được rồi, từ hôm nay hãy cùng anh đây đi chinh phục thế giới nhé. Đứng nhìn cảnh tượng quái gở đó, mồ hôi Sejun rơi ròng ròng. Cậu thầm nghĩ, lúc bình thường trông gã cũng không đến nỗi nào, sao trên sân lại hóa thành ác quỷ được nhỉ? Nhưng Rocky cha chưa định buông tha cho tâm trí Sejun. Cõng chú mèo trên vai, gã quay lại, quăng ra một quả bom cuối cùng, Sejun an. Nếu năm nay mày được gọi lên đội tuyển quốc gia trẻ thì nhớ báo tao một tiếng. Tao vốn chẳng hứng thú gì đâu, nhưng nếu có mày ở đó, tao cũng sẽ tham gia. Đội tuyển quốc gia ư? Từ khóa đó đâm sầm vào đầu Sejun khiến cậu choáng váng. Giữa lúc bầu không khí đang căng như dây đàn, một giọng nói trầm ấm nhưng mang theo sự sắc lạnh vang lên từ phía sau, cậu đang làm gì ở đây vậy? Sejun giật mình quay lại, Rocky cũng nheo mắt nhìn theo. Dưới tán cây dợp bóng, một hình ảnh quen thuộc bước ra. Rocky nhếch mép, nụ cười đầy sự khiêu khích. Gã đã nhận ra cố nhân. Chà chà, ai đây ta, chẳng phải là Jaehyun Wang hay sao? Cựu tuyển thủ trẻ của chúng ta đã xuất hiện, ánh mắt rực lửa, sẵn sàng đối mặt với kẻ thù không đội trời chung trong quá khứ, bão tố, thực sự sắp đổ bộ rồi. Jaehyun nhìn thẳng vào Sejun, trầm giọng chất vấn cậu nhóc đang làm cái quái gì ở đây. Nhận thấy sát khí ngùn ngụt tỏa ra từ người đàn anh, Sejun vội vã xua tay, lắp bắp biện minh. Cậu phủ nhận chuyện mình bị quấy rối, bao biện rằng cả hai chỉ tình cờ đi chung một đoạn đường mà thôi. Một lời nói dối vụng về đến mức thảm thương. Mặc kệ lời giải thích mỏng manh ấy, Jaehyun kiên định nói rõ lý do anh cất công đến tận đây, chỉ đơn giản là vì thấy Sejun đến trễ và anh phải đi tìm. Tất nhiên, con quái vật Incheon đâu chịu để mình bị ngó lơ, vẫn vuốt ve chú mèo béo trên tay. Rocky nhếch mép, ném cho người đồng đội cũ một câu chào hỏi nặc mùi mỉa mai. Gã giả vờ ngạc nhiên khi thấy hai người họ học chung trường, rồi trơ trẽn giục Sejun đi nhanh kẻo lỡ giờ học thêm. Trắng trợn hơn, gã quay sang móc mỉa Jaehyun, cho rằng việc quay lưng bỏ chạy luôn là thứ phù hợp nhất với anh. Từng lời nói như những mũi dao tẩm độc đâm thẳng vào lòng tự trọng của cựu tuyển thủ. Nhưng Jaehyun của hiện tại không còn là cậu nhóc dễ bị tổn thương nữa. Đôi mắt anh đanh lại, lạnh lùng và dứt khoát. Anh thẳng thừng cảnh cáo gã ác thú hãy đi tìm chỗ khác mà chơi, vì bọn họ không hề có ý định làm đồ chơi cho gã. Sự phản kháng quyết liệt ấy không những không làm Rocky tức giận, mà còn kích thích sự biến thái ngầm trong máu gã. Khóe miệng gã cong lên, thè lưỡi liếm mép như một con dã thú đang say mồi. Gã thì thầm khen ngợi ánh mắt kiên định của Jaehyun trông thật rạng rỡ làm sao. Vừa ôm chặt chú mèo hoang vào lòng, ánh mắt Rocky rực lên màu đỏ quỷ dị. Gã lầm bầm những lời bệnh hoạn, khao khát được truy đuổi và nghiền nát bọn họ đến tận cùng. Nhưng gã tự trấn an con mèo béo rằng bây giờ chưa phải lúc. Điều mà gã thực sự muốn tận hưởng chính là được nhìn thấy những khuôn mặt kiêu ngạo ấy phải đổ gục và khóc lóc thảm thiết trên mặt cỏ. Quả là một tâm lý méo mó đến rợn gáy. Vâng, một pha chuyển cảnh đột ngột như một cú thắng gấp, nhưng không sao, dòng thời gian đang cuốn chúng ta trôi về quá khứ. Ký ức đưa chúng ta lùi lại một năm trước, sân tập của đội tuyển quốc gia trẻ. Một tiếng thét đau đớn xé toạc không gian. Một cầu thủ nằm vật lộn trên sân cỏ sau pha vào bóng rợn người. Thủ phạm, không ai khác, chính là tên nhãi danh Rocky Cha. Bị đồng đội lớn tiếng chỉ trích vì thói chơi bóng triệt hạ ngay trong các buổi tập, gã điên này chẳng mảy may hối lỗi. Gã gắt gỏng cãi lại, cho rằng bóng đá vốn dĩ là như vậy, bọn họ đang làm quá mọi chuyện lên. Khi một đồng đội tức giận nhắc nhở rằng mang trên ngực áo biểu tượng đội tuyển quốc gia là một niềm kiêu hãnh, Rocky lập tức bĩu môi. Gã khinh bỉ tuyên bố điều đó thật nực cười, nhất là khi gã hoàn toàn có thể dẫm nát tất cả những kẻ tự xưng là vĩ đại ở đây. Không thể chịu đựng thêm sự ngông cuồng của gã, đám cầu thủ nguyền rủa Rocky là một kẻ tâm thần và hy vọng một ngày nào đó gã sẽ phải trả giá đắt. Chẳng thèm đôi co, Rocky lập tức giơ thẳng ngón tay thối về phía họ với nụ cười đều cáng. Gã chơi cháo đáp trả rằng nếu có ngày đó,
Gã sẽ khóc lóc và tự kiểm điểm cho họ xem, và đó chắc chắn sẽ là một màn trình diễn thú vị không thể bỏ lỡ. Đứng trước nguy cơ ẩu đả vỡ lở, Jaehyun Wang của ngày xưa đã bước ra can ngăn. Cậu khuyên đồng đội bớt nóng giận, bởi suy cho cùng tất cả đều ở đây với cùng một mục tiêu, đừng tự tạo thêm rắc rối. Nhưng, ngay khoảnh khắc hòa bình sắp được vãn hồi, một chàng cười hô hố, đầy thô bỉ dội tới. Lão ta gạt phăng thiện ý của Jaehyun, tạt một gáo nước lạnh buốt xương vào mặt cậu. Lão mỉa mai hỏi, liệu một kẻ dùng tiền mua chiếc áo đội tuyển quốc gia như cậu thì lấy đâu ra tư cách để nói những lời đạo lý đó? Jaehyun sững sờ, đôi mắt cậu mở to hoang mang tột độ. Lão Kim béo không dừng lại, quay ngoắt sang hất hàm hỏi huấn luyện viên De Wang đang đứng đổ mồ hôi hột bên cạnh. Lão ép ông ta phải lên tiếng phân xử, ai mới là kẻ đáng xấu hổ nhất ở đây, một Jaehyun dỗng tuếch chuyên nhét tiền vào ví huấn luyện viên, hay một kẻ chơi bóng bằng bầu nhiệt huyết như lão? De Wang hốt hoảng hét lên, yêu cầu lão Kim câm miệng ngay lập tức, nhưng tên tham nhũng ti tiện kia đâu dễ bị dọa nạt. Lão ta rành rọt đọc to từng chi tiết của cuộc giao dịch bẩn thỉu, từ sảnh ký túc xá, ngày tháng cụ thể, cho đến sự xuất hiện của chính mẹ Jaehyun. Mọi thứ đã bị lão nắm thóp. Lão trợn ngược đôi mắt trắng dã, đắc ý tuyên bố rằng lão đã nghe lén không sót một chữ nào. Lão trừng mắt nhìn De Wang, giọng điệu chuyển sang đe dọa. Lão thách thức vị sếp của mình, nhấn mạnh rằng dù lão có bị sa thải, mọi chuyện cũng sẽ không bao giờ kết thúc êm đẹp. Rắc rối này sẽ kéo tất cả cùng chìm xuống bùn đen. Những giọt mồ hôi bằng hạt đậu lăn dài trên trán De Wang. Đám cầu thủ xung quanh bắt đầu bàn tán xì xầm, ngỡ ngàng trước cú phốt chấn động. Nhìn sự sợ hãi chân thật trên khuôn mặt sếp mình, lão Kim béo phì cười khoái trá. Lão giả lả quay sang xoa dịu Rocky, nói rằng lão chỉ vô tình nghe được và không hề ghi âm lại. Thế nhưng, nụ cười lão vụt tắt khi quay lại nhìn De Wang. Lão cảnh cáo ông đừng hòng chơi trò qua mặt người lớn. Lão rít lên đầy hiểm độc, mập mờ đe dọa rằng biết đâu đấy, lão thực sự có giấu một bản ghi âm làm bằng chứng thì sao. Bầu không khí độc hại dồn ép tâm trí Jaehyun đến mức vỡ vụn. Lão Kim béo chĩa mũi nhọn cuối cùng vào cậu thiếu niên. Lão cười sằng sặc, chế giễu sự ngây thơ của Jaehyun khi nghĩ rằng mọi chuyện có thể bị che giấu mãi mãi. Lão tuyên bố, dù có bằng chứng hay không, sự nghiệp của Jaehyun cũng coi như xong đời. Khắp sân tập vang lên những tiếng xì xào mỉa mai về kẻ đi cửa sau. Thế giới bóng đá thuần khiết trong mắt cậu chính thức sụp đổ. Ánh nắng nhạt nhòa chiếu qua khung cửa sổ, dọi vào lòng bàn tay đang run rẩy của Jaehyun. Nằm trên giường ký túc xá, cậu thiếu niên nhìn chằm chằm vào khoảng không vô định. Ngày mà mọi thứ cậu nỗ lực vun đắp bị đập nát, cậu bắt đầu nghi ngờ mọi ý nghĩa của sự tồn tại. Một ý nghĩ cay đắng xẹt qua tâm trí, có lẽ từ trước đến nay, chưa một lần nào cậu thực sự đạt được điều gì bằng chính đôi chân của mình. Keep it, chuyển cảnh, trở lại hiện tại, tại trung tâm huấn luyện Wang Jin. Sự chú ý của chúng ta đổ dồn vào cáo già Ian. Đứng lặng lẽ sau vách kính, đôi mắt anh đanh lại, dán chặt vào màn hình điện thoại. Gân xanh nổi lên trên trán vị huấn luyện viên trưởng. Đoạn video trên tay anh đang phát lại một cảnh tượng không thể tồi tệ hơn, cuộc chạm trán trên phố. Gã ác thú Rocky, cha của Jun Gang, đàn anh Jaehyun Wang, và giờ có thêm cả cậu nhóc Si Jun An. Ba con người này đang bị trói buộc vào nhau bởi một sợi dây liên kết đầy chết chóc. Nhìn thẳng vào những gì đang diễn ra, Ian biết rằng cơn ác mộng từ một năm trước đang thực sự quay trở lại để ám ảnh học trò của mình. Trong khi vị huấn luyện viên trưởng đang chìm trong những suy tính căng thẳng tột độ, thì ở bên ngoài sảnh, một diễn biến vô tri đến cạn lời đang diễn ra. Trợ lý Lee nhát gan thường ngày bỗng chốc hóa thành nhạc công, hai tay cầm que gõ bùm bụp vào chiếc bụng mỡ trần trụi của tiền bối De Wang như đang chơi trống tay cô. Tiếng rung, rung vang lên theo từng nhịp mỡ rung rinh, đi kèm nụ cười hớn hở của cậu trợ lý. Còn vị cựu huấn luyện viên đội tuyển quốc gia thì ngoan ngoãn đứng yên làm, đạo cụ Tấu Hải. Trợ lý Lee thậm chí còn to mồm réo gọi Ian ra xem cái bụng trống thần kỳ này. Két, cửa phòng từ từ mở ra. Bầu không khí Tấu Hải bốc hơi trong một phần nghìn giây. Ian xuất hiện. Sắc khí ngùn ngụt tỏa ra từ anh khiến nhiệt độ căn phòng như giảm xuống dưới độ âm. Bằng một chất giọng lạnh lẽo, sắc lẹm như dao cạo, Ian nhìn thẳng vào mặt vị tiền bối De Wang. Anh không ngần ngại dằn mặt, tiền bối De Wang, tôi biết anh đang thất nghiệp và chán nản. Nhưng nếu anh đến đây chỉ để làm mấy trò vô bổ này, thì có thể dừng lại được không? Cả trợ lý Lee và De Wang giật thót tim, mồ hôi lạnh túa ra như tắm trước ánh mắt rực lửa của cáo già. Bức tường nhẫn nhịn của Ian đã đạt đến giới hạn. Dông bão thực sự đang kéo đến Wang Jin rồi các bạn ơi. Két, cánh cửa phòng huấn luyện từ từ mở ra. Ánh sáng tràn vào, hắt lên một bóng đen lù lù ở bậu cửa. Và hả, chuyện quái gì đang diễn ra thế này? Ngay sau những giây phút triết lý căng thẳng, đập vào mắt chúng ta lại là hình ảnh trợ lý Lee đang hớn hở cầm dùi gõ bùm bụp vào chiếc bụng mỡ của tiền bối De Wang. Bầu không khí Tấu Hải này đúng là một cú rẽ ngoặt không thể lường trước. Nhưng niềm vui ngắn chẳng tày gang. Nụ cười trên môi cậu trợ lý chợt tắt ngúm khi nhận ra sắc khí ngùn ngụt đang tỏa ra từ vị huấn luyện viên trưởng. Gương mặt Ian lúc này u ám và đáng sợ đến mức có thể đóng băng cả căn phòng. Đồng hồ chỉ đúng 4 rưỡi chiều. Sự im lặng chết chóc bao trùm lấy không gian,
chỉ còn lại những quả bóng và đôi giày nằm chồng chơ trên sàn tập. Ánh mắt sắc lạnh của Ian đổ dồn về phía người đang đứng đối diện, cậu học trò cũ, Jaehyun Wang. Phá vỡ bầu không khí ngột ngạt, Jaehyun lên tiếng. Bằng những trải nghiệm đau thương trong quá khứ, anh phân tích bản chất tàn độc của kẻ thù. Anh cảnh báo rằng gã quái vật Georgie Cha vốn dĩ không hề bị ám ảnh bởi việc giành chiến thắng. Thứ duy nhất gã khao khát chính là thú vui bệnh hoạn được dẫm nát và chà đạp lên những thiên tài. Ánh mắt Jaehyun trùng xuống đầy lo âu. Anh cho rằng cậu nhóc Sejun vẫn còn quá thuần khiết, chưa hề nếm trải sự tàn khốc thực sự của thế giới bóng đá. Và để bảo vệ người đàn em, Jaehyun khẩn khoản nhìn thẳng vào mắt vị huấn luyện viên. Anh yêu cầu Ian tuyệt đối không được để Sejun ra sân trong trận đấu khốc liệt sắp tới với Jungang. Theo anh, vẫn còn quá sớm để Sejun phải đối mặt với một ác thú như Rocky. Thế nhưng, cáo giả Ian đâu dễ dàng bị thuyết phục. Anh hơi cau mày, buông một lời đáp trả lạnh lùng và phũ phàng, đó chỉ là ý kiến cá nhân của cậu thôi, Jaehyun. Đứng phía sau, trợ lý Lee và tiền bối Dae Wang chỉ biết toát mồ hôi hột. Họ thầm rên rỉ trong lòng, cầu mong ông sếp bớt cái mỏ hỗn và nói năng nhẹ nhàng hơn một chút với một đứa trẻ đang chịu nhiều tổn thương. Ian tiến lên một bước, dõng dạc tuyên bố mục tiêu tối thượng của Wang Jin là tiến thẳng vào trận chung kết, và để làm được điều đó, họ bắt buộc phải có Sejun An. Ian khẳng định chắc nịch, Sejun giờ đây đã vươn mình trở thành một nhân tố vô giá, một trụ cột thực sự không thể thiếu vắng. Bất chấp sự phản đối của Jaehyun, Ian nhấn mạnh rằng phán quyết đưa Sejun ra sân sẽ không bao giờ thay đổi. Bầu không khí căng như dây đàn. Đột nhiên, Ian chĩa ánh mắt như dao găm về phía Jaehyun. Anh tung ra một đòn tâm lý chí mạng, chất vấn cậu học trò liệu Sejun có thực sự là một người bạn quý giá hay không. Lời dạy của một người thầy thực thụ vang lên đanh thép, nếu có thứ gì đó cậu muốn bảo vệ, hãy dùng chính đôi tay của mình mà bảo vệ. Dù thứ đó là sinh mạng của Sejun An trên sân cỏ, hay chính là lòng kiêu hãnh đã vỡ vụn của cậu. Ian cúi người, dí sát vào mặt Jaehyun, buông lời chốt hạ, đừng quên, cậu vẫn đang là một thành viên của đội bóng đá Wang Jin. Ánh mắt Jaehyun rung lên dữ dội. Anh đã bị dồn vào chân tường của sự lựa chọn, tiếp tục trốn chạy hay đứng lên chiến đấu. Trở lại với hành lang vắng lặng, Ian đang thong thả rảo bước thì chợt quay đầu lại. Anh gọi người đang đứng khuất bóng phía sau. Cáo giả muốn biết người đó đã suy nghĩ kỹ về lời đề nghị hôm trước hay chưa. Thì ra đó là cậu nhóc Sejun. Cậu đứng ngập ngừng giữa thư viện, ngắc ngứ nhắc lại về món phần thưởng mà huấn luyện viên từng hứa nếu cậu thi đấu tốt. Ian mỉm cười khích lệ, bảo cậu cứ thoải mái nói ra nguyện vọng. Sejun toát mồ hôi hột, bối rối cọ cọ tay vào áo, rồi bằng một giọng rụt rè nhưng chân thành, cậu thổ lộ mong ước giản dị của mình. Cậu chỉ muốn có cơ hội được ra sân thi đấu cùng với các đàn anh khóa trên. Đề nghị này khiến Ian hơi ngạc nhiên. Anh tự hỏi từ bao giờ Sejun lại khao khát điều đó đến vậy. Rõ ràng dù thiếu vắng những người đàn anh, cậu nhóc vẫn đang điều tiết tuyến giữa cực kỳ xuất sắc cơ mà. Sejun nở một nụ cười rạng rỡ. Cậu hào hứng miêu tả cái cảm giác thăng hoa tột độ khi được chơi bóng cùng những người đồng đội hiện tại. Những khung hình chuyển động dồn dập tái hiện lại nhịp độ luân chuyển bóng mượt mà. Cậu nhóc say sưa giải thích rằng giờ đây họ đã thấu hiểu nhau đến mức không cần cất lời. Chỉ qua ánh mắt, họ biết đồng đội đang nghĩ gì, biết phải chạy chỗ về đâu và đường chuyền tiếp theo sẽ xuyên thủng hàng phòng ngự như thế nào. Cảm giác như cả đội hòa làm một thực thể duy nhất. Chính vì đã nếm trải sự gắn kết tuyệt vời đó, Sejun vô cùng tò mò. Cậu khao khát được biết, nếu những người đàn anh được mệnh danh là xuất sắc nhất Wang Jin kia cùng bước ra sân, thì cỗ máy này sẽ còn vận hành khủng khiếp đến mức nào. Sejun gãi đầu cười xòa, nhắc khéo rằng lời hứa của cậu với cái tên mỏ hỗn Do Hyung sắp hết hạn và cậu chỉ định đá nốt giải đấu khu vực này mà thôi. Vì thế, Sejun muốn một lần được cháy hết mình cùng các tiền bối, không chỉ vì những đồng đội đang chờ đợi, mà còn vì chính bản thân các anh ấy. Cậu muốn giúp họ lấy lại ngọn lửa đam mê. Nhìn bóng lưng bé nhỏ của Sejun khuất dần nơi cuối hành lang, anh xót xa nhận ra rằng viên ngọc quý mang tên Sejun An vẫn còn quá trong sáng, chưa hề chạm mặt với phần lõi đen tối thực sự của môn thể thao này. Chuyển cảnh, một tiếng suýt xoa đau đớn vang lên. Ôi chà, có vẻ Wang Jin đang sứt mẻ lực lượng rồi. Một đôi bàn tay đang cẩn thận kiểm tra cổ chân sưng tấy của tiền bối Nam Du Min. Hóa ra trong một pha tiếp đất lỗi, Nam Du đã dính chấn thương. Cây hài Do Hyung đứng cạnh lập tức trổ tài mỏ hỗn, xỉa sói rằng chấn thương này là do đầu gối của đàn anh quá yếu ớt do cạn kiệt thể lực. Do Hyung tiếp tục phân tích tình hình một cách phũ phàng nhưng vô cùng thực dụng. Lịch thi đấu giải khu vực đang bóp nghẹt họ, trong khi chiều sâu đội hình của Wang Jin lại mỏng như tờ giấy. Cậu thẳng thừng khuyên vị tiền bối hãy ngoan ngoãn ngồi ngoài nghỉ ngơi. Ưu tiên hàng đầu là vòng chung kết, việc cố đấm ăn xôi ra sân lúc này sẽ chỉ làm hại toàn đội. Dù nghe có vẻ vô tình, nhưng đó lại là sự thật. Ngay cả Sejun đứng cạnh cũng phải gật gù khuyên đàn anh nên giữ sức cho những trận huyết chiến phía sau. Nhưng tinh thần rực lửa của anime thể thao trỗi dậy, Nam Du nhăn nhó gồng mình đứng phắt dậy. Anh kiên quyết từ chối việc làm khán giả. Anh biết Wang Jin chưa có được thứ hạng an toàn để mà thong thả. Và rồi, một mô típ cực kỳ quen thuộc xuất hiện. Nam Du ngẩng cao đầu,
ánh mắt rực lửa tuyên bố, đây là năm cuối cùng của anh tại Wang Jin và anh tuyệt đối không muốn ôm hối hận rời đi. Nam Du quay sang nhìn Sejun, mỉm cười xót xa. Cơ hội được sát cánh cùng một thiên tài như cậu nhóc không còn nhiều nữa. Bằng mọi giá, anh muốn chiến đấu và cống hiến hết mình cho đến những giây phút cuối cùng. Ánh trăng vằng vặc treo lơ lửng giữa bầu trời đêm tĩnh mịch. Dưới ánh sáng mờ ảo ấy, trong căn phòng quen thuộc, cựu tuyển thủ Jaehyun Wang đang đứng lặng người trước tấm gương. Một đoạn hồi tưởng dội về tâm trí anh. Đêm hôm đó, tại trung tâm huấn luyện, đã có một người cầu xin anh nán lại. Không ai khác, chính là tiền bối Dae Wang. Vị cựu huấn luyện viên đội tuyển quốc gia xuất hiện với khuôn mặt đầm đìa mồ hôi, giọng nói run rẩy đầy tội lỗi. Ông thú nhận rằng giới thượng tầng đã tước đoạt trắng trợn ước mơ của Jaehyun và giờ đây mọi lời bào chữa đều đã muộn màng. Nhưng Dae Wang khẩn thiết tiến lại gần. Ông gào lên trong đau đớn, khẳng định chắc nịch rằng Jaehyun đã hoàn toàn hiểu lầm. Sự thật là, tấm vé vào đội tuyển của cậu chưa bao giờ là kết quả của việc đi cửa sau hay mua chuộc. Dae Wang thấu hiểu cảm giác tồi tệ khi một tài năng trẻ phải tự hoài nghi về chính những nỗ lực mà bản thân đã đổ máu và nước mắt để vun đắp. Nhưng ông cầu xin cậu hãy tin vào một sự thật duy nhất. Ông lớn giọng tuyên bố, chính đôi mắt của ông đã nhìn thấy năng lực thực sự của cậu, và chính ông là người đã tự tay điền tên cậu vào danh sách đội tuyển quốc gia. Sự thật này không ai có thể chối cãi. Dae Wang bất lực buông tay. Bọn họ không có quyền ép buộc cậu phải tha thứ. Thế nhưng, ông gằn từng chữ, nhắc nhở Jaehyun rằng dòng chảy thời gian sẽ không vì sự tổn thương của cậu mà dừng lại. Nếu cậu muốn chứng minh cho cả thế giới thấy những nỗ lực chân chính của mình, nếu cậu muốn đáp trả lại sự dơ bẩn của giới bóng đá, thì đây chính là cơ hội cuối cùng. Và bùm, bầu trời đêm u ám bị xé toạc, nhường chỗ cho ánh nắng mặt trời rực rỡ chiếu rọi xuống mặt cỏ xanh mướt của sân vận động quốc gia. Bên trong phòng thay đồ Wang Jin, tiền bối Nam Du dõng dạc tuyên bố mình đã hoàn toàn bình phục và sẵn sàng xung trận. Thế nhưng, huấn luyện viên Ian mỉm cười nhẹ nhàng, đưa ra một quyết định bất ngờ. Hôm nay, Nam Du sẽ được nghỉ ngơi. Ian khen ngợi màn trình diễn xuất sắc của cậu, nhưng nhắc nhở rằng đường dài mới biết ngựa hay, cậu phải dưỡng sức cho những trận đấu khốc liệt phía sau. Chris, một bàn tay nắm lấy tay nắm cửa. Cánh cửa phòng thay đồ từ từ mở ra. Ian nhếch mép, để lại một lời dặn dò đầy ẩn ý. Hôm nay, hãy đặt trọn niềm tin vào đồng đội của các cậu. Trên đường hầm tiến ra chảo lửa, tiếng bước chân dồn dập vang lên. Sejun và các thành viên Wang Jin đồng loạt quay đầu lại. Ánh mắt họ mở to tột độ, không thể tin vào những gì mình đang thấy. Tiền bối, tiếng reo hò vỡ òa sung sướng, gương mặt Sejun bừng sáng. Người mà cậu luôn khao khát được sát cánh cuối cùng cũng đã đáp lại tiếng gọi của niềm tin. Bảng điện tử khổng lồ chớp nháy, giải vô địch quốc gia, bảng G vòng 8. Cuộc đối đầu siêu kinh điển, trung học Wang Jin chạm trán trung học Jungang. Và dưới ánh nắng chói lòa, cựu tuyển thủ quốc gia mang áo số 7 đã bước ra ánh sáng, dòng chữ thông báo vang lên đầy kiêu hãnh, Jaehyun Wang chính thức tham chiến. Màn hình hiện lên dòng chữ to be continued, một pha kết thúc đẩy hai plane đến đỉnh điểm. Nhưng khoan đã, đừng vội tắt video các bạn ơi, post credit kìa, có chuyện quái gì đang xảy ra trên sân cỏ thế này. Hai cầu thủ đang lao vào nhau với tốc độ xé gió. Tiếng phanh cháy mặt cỏ ré lên GRRTTT. Xét giật đùng đùng BZZT, một tên là cậu nhóc tóc xoăn, tên còn lại, ủa khoác áo số 11 của Jungang, quái vật Rocky cha đúng không? Và bốp, PLAK, một cú vả trời giáng bay thẳng vào mặt gã ác thú số 11 khiến hắn méo xịch cả quai hàm. Ối làng nước ơi, thanh niên nào uống mật gấu mà dám tát cả lã bố của Incheon thế này. Gã số 11 ôm đầu choáng váng. Hai thanh niên lồm cồm bò dậy. À, hóa ra không phải đánh nhau thật các bạn ạ. Hai anh chàng lùi lại, ngoan ngoãn quỳ dạp xuống thảm cỏ, cúi dạp đầu và đồng thanh hô lớn, kính gửi quý độc giả, chúc mừng năm mới. Vâng, một màn tấu hài phá vỡ bức tường thứ tư cực kỳ cồng kềnh để chúc Tết đến từ vị trí của tác giả, đúng là muốn tiền đình với bộ truyện này, nhưng dù sao thì trận đại chiến một mất một còn giữa Wang Jin và ác thú Jungang ở chương sau hứa hẹn sẽ bùng nổ lắm đây. Nhớ đón xem nhé các bạn, chào tạm biệt.